Chúng ta cùng đến với bàn chung kết giải đấu Poker WPT mở rộng diễn ra tại khách sạn Hard Rock and Roll tại Hollywood, bang Florida, Mỹ. Giải đấu với mức buy-in 3.500 đô và cam kết trả thưởng lên tới 3 triệu đô đã quy tụ được 1.447 vận động viên. Và tại bàn chung kết này, chúng ta có thể nhìn thấy chỉ còn 6 vận động viên còn tham gia thi đấu. Mức buy hiện nay đang là 100.000, 200.000 và ante là 200.000. Vận động viên đang có số chip ít nhất là 22 big blind. Vận động viên đang có số chip nhiều nhất hiện nay đang là Istvan Briski với số chip là 120 big blind. Và tổng giải thưởng thực tế tại bàn chung kết này 752.500 đô cho người về nhất, còn người đứng vị trí thứ 6 là 157.800 đô. Thực sự là với bất cứ vận động viên nào khi đã bước vào bàn chung kết, có mức giải thưởng cam kết lớn đến như thế này thì chúng ta đều cảm thấy áp lực. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu làm thế nào để chúng ta vượt qua áp lực, đạt được chiến thắng tại một giải đấu quan trọng đến như thế này. Tại vị trí UTG, vận động viên Darren có bài QK quyết định là phải tố lên 2 big. Cầm bài át quy đồng chất và át quy đồng chất. Istvan quyết định là phải tố tiếp lên 5,5 big. Free bet 5,5 big. Makes it 1.1 million with ace queen suited. So you see that aggression right out the gate. Immediate pressure right out of the gate, and something that Istvan naturally should be doing with this chip lead, especially with someone tại vị trí big, vận động viên Matt sẽ quyết định như thế nào. Hiện giờ thì chỉ còn có 3 người trên bàn. Vận động viên Matt thì hiện nay là với số chip là hơn 4 triệu và một quyết định có vẻ là tương đối khó khăn trong tình huống này. And here we see a raise. Quyết định tố lên rồi. Đây là một tiếng 4 bet. Cầm QK thì rõ ràng là tại tình huống này không thể nào chơi tiếp được rồi. Át quy đồng chất, Istvan quyết định call. Và đây là một tiếng call, chứ không phải là một tiếng tất tay. Mặc dù số chip của vận động viên Matt còn rất là ít, nhưng anh chỉ tố lên 3,4. Còn vận động viên Istvan thì chỉ theo và át ca và át quy đồng chất. Sau một tiếng tố như vậy thì thực tế là mặt flop có lên như thế nào đi chăng nữa cũng không quan trọng tới quyết định của các vận động viên, bởi vì số chip còn lại của Matt là quá ít. Và tất nhiên rồi, cả hai vận động viên đều đồng ý rằng tiếng này sẽ phải chơi tất tay. Đôi khi trong poker thì bạn có quyết định đúng đắn, nhưng người quyết định ai thắng cuộc lại là dealer. Vâng, chúng ta sẽ xem là các lá tiếp theo được chia ra như thế nào. Lên thêm được 4 tép. Chưa nói lên được điều gì. Tỷ lệ chiến thắng của Atka hiện nay đang là 93%. Và chúng ta sẽ xem là river. 9 tép. Như vậy là Atka đã chiến thắng Atqui tại ván bài này. Some well-won chips from Matt, and certainly in that instance, Matt going back there, Matt Bond just left us. He's been playing here for many years, so. Tiếp theo là cầm 98 tại vị trí UTG thì Istvan quyết định là tố lên 2 big. Và anh vừa mới thua xong. Đây là một quyết định tố tương đối nguy hiểm tại bàn chung kết này. Và tại vị trí D, vận động viên Ryan cầm bài G10 đồng chất. Anh đang suy nghĩ. Still has a pretty commanding chip position, losing 20 million in that last hand, but still 100 big blinds here. Vị trí D cầm bài G10 đồng chất thì chỉ côn. Hai vận động viên tại vị trí SP và BB. Jack 10 suited, as Tony knows, is my favorite hand. Bài tương đối xấu. Chúng ta chỉ còn lại hai vận động viên tại vòng flop. 98 và bài G10. Flop là Atqui Atzo, Quizo, Zico. Istvan under the gun here with the 9-8. And we'll see if Istvan takes a little caution here and slows down. Mặt này thì Istvan chỉ check thôi.
Mặt này có vẻ không liên quan gì tới bài 89. Và Ryan của chúng ta tại vị trí D cũng check. Tiếp theo là một lá K. K cơ. Istvan quyết định rồi. Anh cần phải tố xem là ý của đối thủ ra làm sao. 375.000. Gần 2 bích. Rõ ràng là với mắt bài như thế này thì chỉ cần cầm một con 10 thôi đã là sảnh rồi. Còn nếu như mà chúng ta dính được đôi thì đối thủ rõ ràng sẽ phải hết sức cẩn thận khi mà theo tại lá bài này. Dù họ có dính đôi gì chăng nữa thì cũng phải cẩn thận. Tất nhiên là mặt sảnh vô địch thì Ryan chỉ côn thôi. Và ra thêm một lá 4 rô. Chúng ta ở đây có thêm được mặt thùng. Istvan thì chỉ check. Ryan bây giờ rất là khó nghĩ. Rõ ràng là bài của anh hiện giờ theo như tính toán là có thể chiến thắng được. Tuy nhiên là anh sẽ quyết định làm như thế nào. Vâng, có lẽ là anh chưa kịp đẩy chip ra nhưng mà anh đã nói rằng là tố lên 1,2 triệu, 1.2. Và rõ ràng sau tiếng tố này thì Istvan đã quyết định là bỏ bài. Khi chúng ta chơi poker thì chúng ta cần phải để ý rằng là có tham banh cho từng người để suy nghĩ. Hết thời gian này thì sẽ được tính là lệnh check hoặc là fold tùy theo tình huống. Ryan himself is a streamer, and you can watch his streams. He talks about them all the time. He said he's been on a really big tennis, and he's around the scene quite often. So that could be the start of the upswing. This is a very nice final table for him to make, that's for sure. Absolutely, I had a chance to meet up with Ryan before the final table. Cầm bài Adzi tại vị trí cut off thì Ryan sẽ có quyết định như thế nào? Tổng số chip trong tay anh hiện nay đang là 12,2 triệu chip, hơn 60 bích. Anh quyết định tố lên 450.000. Tại vị trí SB, vị trí tương đối xấu thì vận động viên Darin đang cầm bài K10. Tuy nhiên là K10 thì cũng tương đối khó theo tại tình huống này. Chúng ta có vị trí xấu, đối thủ thì nhiều chip. Bài K10 thì cũng không phải là bài mạnh lắm. And he's certainly not afraid to be aggressive in this spot. K10 bỏ ra. Đôi 7 thì sao? Istvan có bài đôi 7 tại vị trí BB. 3 for 3. He's got to be wondering himself. I mean, this looks like the worst possible start of all. He's lost the first 2 pots. Now he's involved with a middle pair here, sevens, and we'll see what happens. Mặt flop thì là Q23, không đồng chất. Và tại mặt này thì chúng ta gọi là mặt rainbow. Và Istvan thì chỉ check thôi, cầm đôi 7 chỉ check. Ryan thì sao? Mặt Q23 chúng ta cầm bài Adzi, tất nhiên là vẫn chưa dính cái gì cả. Nhưng mà anh quyết định là tố lên 300.000 1,5 bích. Istvan thì sao? Đối thủ tố 1,5 bích. Anh côn rồi. Turn lên 5 cơ. Tới giờ chúng ta có thể nhìn thấy ngay. Mặt này bắt đầu có sự nguy hiểm rồi. Đối thủ thì có thể là có sạch. Át 4 chẳng hạn. Vẫn còn đang đường đi mua thùng. Tuy nhiên là cả hai vận động viên đều quyết định check. Mặt lên một lá gì nữa. Vận động viên Ryan thì rất may mắn, anh dính được một con G tại river. Vận động viên Istvan, anh quyết định là phải tố 425.000. Và vận động viên Ryan nghĩ sao? Khi lên được đôi G tại river thì anh sẽ làm như thế nào? Khuôn mặt rất là suy nghĩ của anh. Nhưng chúng ta có thể thấy ngay rằng là rõ ràng ở đây anh sẽ không quyết định bỏ bài rồi. Vậy thì anh sẽ làm như thế nào?
And he has gone past that 30-second threshold, so one of those chips will Adji have to tại go mặt này into thì play. cũng không phải là mạnh lắm. And he doesn't have to throw that out. A lot of people think that you have to throw it out to get that time extension, but you don't. It'll be taken by the dealer once the hand is over. Yeah, that's a very important point. It's going to raise. Raise to 2.29. Vâng, anh đã raise lên 2,2 triệu. Tất nhiên là đây là một quyết định rất là táo bạo, làm khó vận động viên của chúng ta. Vận động viên Istvan đang cười. 2,2 triệu rất khó để mà chơi. Và tiếng này rất khó để mà call được. Tiếng tố này đã gần như là bằng pot rồi. Rất khó. Yeah, this is a not the way he wanted to start off, I'm sure, but he still has time to think better of it in this spot. Vâng, anh cần thêm thời gian để suy nghĩ. He has put in one of those time extension chips. And certainly he knows the caliber opponent that he's up against here in Ryan. Lắc đầu rồi, chúng ta có thể nhìn thấy anh lắc đầu rồi. Tuy nhiên là anh vẫn call. Vâng, anh vẫn call, anh không tin rằng là đối thủ có thể có bài mạnh hơn bài của mình. And Ryan wins 2 in a row here. Istvan has taken a big hit here to start. Rõ ràng là đôi 7 thì sẽ thua bài đôi G thôi. Tuy nhiên rằng chúng ta nhìn thấy ở đây là cả hai vận động viên đều có những quyết định tương đối là táo bạo. Và tương đối là táo bạo. Rất đáng để học tập. There as Istvan and have to reevaluate your strategy. You know the. You mean when he said ay ay ay? Yeah, when he said I can't believe you would bluff this combo. Oh, that one. Yes. I saw you out there talking to Ryan. Did you get a read on? And fight his way back. Quy 10 cơ tại vị trí 2 jack. He has won cash in his career for over $1 million. Vận động viên Istvan đã tố lên 2 big. He's got that fight. Here we see Istvan back in the action with the queen 10 suited and the hijack. Sandy cũng bỏ bài. So you get in the spot, you come in here with a chip lead, you think you're going to just run and dominate this table. You lose the first 3 hands in a row. You kind of got to sit back and say, 6-3 tại vị trí BB. Sit back and watch for a little while and try and have some of the other players get eliminated. But yet, you see here, quyết định theo. Backing down, he's got the queen 10 of hearts, and he's in this pot with Matt, who has 6-3 suited, and the flop does come 3 clubs. Mặt 3 là tép, straight draw for Matt, K47. But check thôi. The best hand right here. Istvan sao? Has a club in Anh hand tố 1 big. Queen 10 of hearts. And you see the leads for 200,000. That small size continuation bet is common on the Mặt 3 monotone là tép. flop when it's all of the same suit. Đối thủ tố You 1 don't big. really need to bet Vận động that viên Matt much quyết định thế in nào? order to put your opponent to a decision. Obviously, in this spot, Matt's a pretty accomplished player. Bỏ bài rồi. So he Mặt can rất see là nguy that hiểm. Đối thủ thì if he không does biết draw là that có gut cầm shot, được là there's K a hay chance không. the club could come, and he doesn't have a club in his hand, so it's fun back into the chip accumulation. It's really cool. I was checking out his Tiếp theo là stats. Ad10 His tại average vị trí buy-in UTG. is, Istvan đã quyết định tố 2 big, tiếp tục vẫn là 2 He big. actually made 2 final tables, 3rd in event 25 here in the horse event, Fresh and bỏ 4th bài in ra. the 8 game. So here we see to the mixed game Sandy, player vị who's trí got cut some off limit cũng skill. bỏ bài. Ryan thì sao? Bài xấu quá. And a raise Không chơi được. 400,000 by Istvan. 8-2 thì sao? Ace 10. 8-2 tại vị trí SB không Ace chơi. suited. Let's go. 7-5 Barrel now. tại vị In trí the big BB. blind with 7-5 offsuit. He's patient and Rất he là will khó để get rid chơi. of that. Vâng, anh đã bỏ. And Istvan wins another small pot. For sure, the thing that the other opponents have to maintains aggression. They still have to be very fearful because he still can even impact Ryan's chip lead now, and put him in a pretty bad position. K7 tại vị trí UTG. Fresh quyết định như thế nào? Không chơi. 8-9 thì sao? Sandy. Pastries, like 3 huge trays of pastries. Không chơi. That's from his good friend. Queen 5 Ryan. Who owns some Vị trí Cuban cut off không chơi. restaurants here in town. So 5-2. that was 5-2 nice thì win. cũng Thank khó you mà very chơi được. Yeah, 15. this final table has a great SB feel. The đang là players 10 they all seem very Larry. excited and happy to be here, and we're all pretty cordial with each other, and
It's a testament to Seminole hard rock and the Vâng, anh environment đang that suy they nghĩ create down here. It's really có been nên a cướp hay không này. fantastic Bỏ time rồi. again staying here and seeing a Và ván bài không có ai great tố thì field Istvan here. tại vị trí BB đã tự động thắng. $752,500 first prize. Have divided by what's K10, remaining of the prize pool and vị what they're trí actually SV. worth. So when you start out the Seminole Hard Rock Rock and Roll Istvan Poker sẽ Open quyết định here, như thế you nào. buy in for 3,500 Tố chips, 600.000 and you all và get your big starting blind. stack, and that's what it's worth. And as the Và tournament Fred đã quyết progresses, định bỏ bài rồi. your chips become more valuable. So in Chúng this ta có thể situation, thấy there là will be các vận động some viên trên that bàn đang will thể look hiện to rõ tinh thần thận trọng find và out who is hết sức concerned thận trọng. about that amount of chip Một pressure bàn đấu that is rất là being áp lực. applied and who the money may mean a little bit more to, and attack. To do that, that's just like a dream start here. Vận động viên Matt Again, tại vị Ryan trí says he had UTG. a, Anh có bài QK. he had a QK tough thì go of anh it sẽ làm như thế recently nào? in his streams, and he says out there for everybody to see. So when you're running bad and you're doing it on stream where everybody can watch, I think it tố kind lên of 450. amplifies. For sure. I think it takes a lot of courage to put yourself out there in this game and have desire to be the 450 best thì in it liệu có ai and chơi work được at ván it bài này and không? train at it. And something we tell students at Istvan Learning đang WPT cầm all the chip. time that your trajectory is not defined. Anh quyết định tố lại là 1.125.000. Và tại vị trí cut off Istvan tố lại 3 bet 1.125.000. Các vận động viên khác thì đã bỏ rồi. Matt thì sao? Vị trí UTG cầm bài QK. So the sizing to 1.125 million here puts Matt in an interesting spot. I think he senses that Istvan is still, in a little bit of wider range, and certainly with King Queen. Và anh đã quyết định bỏ bài. Đây là một quyết định rất là thận trọng. Tuy nhiên là nếu như anh có thể biết được là bài của Istvan cầm gì thì có lẽ là anh sẽ rất tiếc nuối đấy. Chewy watching for me, and he's someone that I study with Vâng, and tới đây thì train chúng with all the ta time that đổi người chia bài, I would be able to thay đổi extract some more. dealer But, mới. if you have a bunch of friends in from out of town or everybody's at the tournament to come in, sometimes too many voices can be too much. So. Absolutely. You're lucky to have him on your staff. And there we see the chip leader. Tạm thời thì vận động viên Ryan đang là người dẫn đầu với 108 big. Và người đứng cuối hiện nay là vận động viên Darin. Anh chỉ có 3 triệu 7 chip, tương đương với khoảng gần 20 big. Và tới giờ Big Blind đã tăng lên là 125.250.000, đồng nghĩa với số lượng big của mỗi vận động viên đang cầm trong tay sẽ ít đi rất nhiều. Istvan tại vị trí UTG với bài Q8. Vâng, vận động viên Istvan rất là tích cực hoạt động tại vị trí UTG. Anh vẫn tố 2 big. Vâng, con số quen thuộc 500.000 bây giờ tương đương với 2 big. Ryan with 6 deuce of diamonds. Let's see how plays that. Let's go. Now Matt with queen 3 of hearts, also folding. And Daryl now suited connectors. Bây giờ còn lại mỗi Darin tại vị trí BB. Cầm bài 87 đồng chất, anh sẽ quyết định như thế nào? And you should have a defending range below 20 big blinds where you can call. And the majority of that range in the big blind includes suited hands. There are some pure shoves here. But again, sau một hồi suy nghĩ thì anh quyết định là bỏ bài. Một chiến thắng rất dễ dàng cho bài Q8 tại vị trí UTG. With air and with a hand, a low suited connector like that, if you don't have overcards, you're often going to run into a situation where you flop a draw. Sau chiến thắng vừa rồi thì vận động viên Istvan đang có 76 big, khoảng 19 triệu chip. Và đây là một con số tương đối lớn so với các vận động viên khác. Two deep finishes in those early final tables in event 25 and 30. Tại đây thì chúng ta có thể thấy vẫn là Istvan ở vị trí UTG. Có lẽ đây là đã qua một vòng đấu khác. Anh tố vẫn là 2 big. Fred bỏ bài rồi. Sandy thì sao? Cũng là bỏ bài.
Here we go to Ryan Ryan again. không chơi được tại vị trí D, anh vẫn không thể chơi được. Tại vị trí SB, Matt And đang Matt, xem just bài. off of that dent to his Anh stack đang rất là suy in the nghĩ. small blind. Với số chip còn lại của anh nhìn có vẻ ít, And with Daryl having a short stack anh here, vẫn phải suy nghĩ. it's almost certainly a shove if he's going to play. Vâng, call rồi. And he does just. And Chúng that ta còn lại Darin tại vị trí BB. Anh sẽ quyết định thế nào? Yeah, that's why that they are sitting there. Bỏ I ra. have the headset on, my friend. And Tại vị trí BB anh đã không chơi được. All right, so we'll go heads up to this flop. Istvan and Matt in this pot. Mặt Ace 10 flop 7 đang on là the flop, Atep and 10 rainbow cơ, flop. 7 rô. Matt Check rồi, started Matt line đã and he check. checks. Now the action over to Istvan. Istvan He sao? has shown aggression in these spots. So. And judging what we've Cũng seen check. from his original hands, I can put him on a range of deuce 7 Turn offsuit là một lá 6 bích. to pocket aces. Vâng, turn He 6 did bích. check the turn. Now Matt 6 nghĩ on nào? the turn. Check the flop. There now onto the turn. Again, Matt's in a tough spot here. Vẻ mặt rất là suy nghĩ. That's 400,000 on that turn card. 400,000. 400.000. Hơn một bích, chưa đến 2 bích. And the pressure is definitely evident. Except for Daryl. Bỏ rồi. Istvan does fold. Matt Istvan happy đã to quyết take định this bỏ one bài. down after that Có lẽ last là flop. do sự cố kỹ thuật cho Shows the nên chúng ta excitement of đã the fist không bump. nhìn thấy Yeah. I don't bài know if it của was các vận slightly động viên sarcastic, trong but ván đấu vừa rồi. I don't think so. I Tuy saw nhiên, poked không him khí yesterday. thi He đấu was vẫn đang so rất happy to be là here at căng this thẳng, final table that, rất là áp lực. Vâng, lần này là Ryan. Ryan's going to Có lẽ là anh đang ở vị trí cut off. raise it up to 550. Vâng, raise 550, 550.000. Again, just Hơn 2 slightly bích. more than a min raise. Cut off. Sizing doesn't need to be Darin large đã here. bỏ rồi. Istvan theo. It's fun, definitely in the mix. So we have another confrontation against our two big stacks here. Istvan likes to play a lot Bây of giờ hands. thì đã chia ra flop, Starting to tuy nhiên figure chúng that ta out. Yeah, vẫn if chưa you're nhìn an thấy mặt accomplished flop là gì. tournament player and you can learn to lean into the discomfort, you can open your range up and put a lot of pressure on people and learn to exploit players that might not know how to handle it now. Ryan is Hai certainly vận động not one of viên those thì players đang nhìn for mặt sure. flop và rất suy nghĩ, But I'm certain there rất may have tò been mò, some không biết mặt flop là gì đây. interesting decisions on the way to lead up to the final table to get this 120 Chúng big tôi blind cũng tò stack. mò. But Vâng, cả hai vận động viên đều it's check. quite accomplished. 10 Như vậy 8 là on mặt the flop flop and 4 a bích, queen 8 on cơ, the 10 turn. cơ. Now 3 hearts. Và mặt turn thì quy cơ. Cả hai vận động viên vẫn đang suy nghĩ. And this is definitely Istvan, anh sẽ quyết định thế nào? card Check. that Ryan while thì it sao? gives additional equity to the open raiser, Mời anh. the suited hands are going to Rất be là a căng part thẳng. of Ryan's calling range here too. Or excuse me, Ryan was the first in raiser. So this definitely hits Vâng, Ryan's range. check rồi. Use caution on that flush Ở draw đây là board. river, chúng ta vẫn chưa biết được river là gì. And the turn. Ryan đang tỏ ra rất là suy nghĩ, còn chúng ta thì chưa biết river là gì. Vâng, theo như chúng tôi quan sát So it looks thì like an river ace là on the Atep, turn here. And Istvan. a Check. 4 river maybe? Còn Ryan thì sao? Sau khi đối thủ check thì anh sẽ làm gì? So a lot of possibilities for straight and flush here. And of course, always an ace on the river, Matt. Absolutely. And decisions between big stacks are not to be taken lightly here. Và Istvan bỏ bài, có lẽ là Ryan đã tố, tuy nhiên ở đây chúng ta không quan sát được. Back here to Seminole Hard Rock Kaji in a tại few vị trí months. SB, And Istvan, anh sẽ làm gì? be ready to battle here on the feld again.
Hopefully this time one of those satellite tries will be successful. Yes. Anh tố rồi. All right. It's fine with the king jack offsuit. 750.000. Makes the raise 750. Fred bỏ bài rồi. Fred lets it go. Bài 97 anh không chơi được. Istvan does win this pot. And you see Fred trying to chat him. Lets it go. We get to the button. Vâng, vẫn là Istvan. Lần này anh ở vị trí D. Tố 2 big. Vâng, như chúng tôi quan sát đang là tố 2 big. We got Fred here in the small blind. Tại vị trí SB, Fred đang suy nghĩ. Những lá bài các bạn đang thấy ở trên màn hình ở đây là lá bài của ván bài trước. Tuy nhiên đây đang là ván bài mới rồi. Fred definitely has a default to aggression. Fred lần này tại vị trí SB đang suy nghĩ. Vâng, anh đã quyết định bỏ bài. Sandy thì sao? Tại vị trí BB. Sandy here in the big blind. 2 big là 500.000. He makes a call. That's 500,000. Call rồi. We do not know what hands are right here again. Sandy đã call rồi. Graphics from the previous hand. Vị trí D và vị trí Don't look at that. BB. Mặt flop là K tép 6 cấp và 10 tép. And Check. Sandy check. A check from Sandy. Istvan thì sao? Mặt flop này anh vẫn check. And a check. Interesting. Turn là 7 tép. Club on the turn. 7 clubs. 3 là tép rồi. 3 club board. Sandy, anh sẽ làm gì? Check. Another check. Istvan thì sao? Well, Istvan check twice in a row. No, I don't think so. Có lẽ là anh đang cầm chip. Anh đang đếm. Đây là một tiếng tố rồi. Make the bet. Bao nhiêu? 1,475,000. 1.450.000. Và anh tố 1.450.000. Sandy nghĩ sao? 750,000 is what I see out there. Bỏ rồi, không chơi được. Sandy does let it go. Aggression can really be that factor that gets you there. Sandy with Lần này thì Sandy đang cầm H10 tại vị trí cut off. Anh sẽ quyết định ra sao với bài H10 này. H cơ 10 rô. Tố rồi. Chúng ta có thể nhìn thấy đang là 600.000. Và chúng ta nhìn thấy ở đây là SBBB đã tăng rồi. Mức blind hiện giờ đang là 150.000 và 300.000. Istvan cầm bài K9 đồng chất, anh đã theo rồi. Vị trí SB. BB đã bỏ bài. A nice 1.8 million chip pot. The flop is ace jack Flop 9. là 3 là rô và 9 gì át, 3 là rô. Flop a pair here. Sandy with the aces. Oh, actually Sandy does have the 10 of diamonds. Tại mặt flop này thì Istvan gần như không có cơ hội gì rồi. Sandy thì át cơ 10 rô. Certainly a dream scenario in this Istvan thì đã spot. check rồi. Sandy đang tố 450.000. 1,5 big. So again, around a quarter of the pot, which should be a fairly common sizing at the final table. And what is Istvan thinking here? Mặt flop này cầm bài K9 đồng chất và Istvan vẫn đang suy nghĩ. Gonna like to continue. Obviously not deterred too much by Anh the chỉ presence có of được the một đôi 9. board. Sandy hiện giờ đang có đôi át và có thể có thêm được một lá rô nữa. Vâng, đúng là lá rô thật. Sandy có thùng. Vâng, cầm thùng đến át và chỉ có 10 rô. Tại vị trí SB, Istvan tố và bao nhiêu? There is either no diamond or a low diamond 525.000. in Sandy's range here. Anh tố 525.000. Yeah, and it does put him to a very difficult decision. Sandy đang suy nghĩ. Now in Sandy's shoes, you can assume that chưa đến 2 big. There could be a diamond, obviously in Istvan's range. Số chip còn lại của anh không còn nhiều. Anh suy nghĩ rất lâu vào call. Any of the bigger Broadway combos may elect to re-raise. 9.
So you can discount some, and now we have a 9 big. pairing on the river. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy bài của Istvan đang Oh là my goodness. And he's moved 3 là all 9 in. và chip 9 và all in. Sandy Và Sanchez to the test here. 13 triệu 950 I think he's got to find tất a call. tay rồi. Don't you agree? Bây giờ At this phần quyết point in định the chỉ hand, còn lại là Sandy thôi. You Rất là expect căng thẳng. aggression from 3 là Istvan, 9 và and Istvan judging đã by what quyết định he's tất played tay. the final table up to this point, but it is still not a Sandy chỉ trivial còn call. 5 triệu chip ở trong tay. You know, it could be a Nếu anh 9 theo with và a anh door thua card thì like a rõ 3, ràng could be là another anh sẽ suited là người rời khỏi combo. cuộc chơi ngay tại lúc này. There also is still the likelihood of a queen or a king, although rare, as Tất I nhiên said, là như chúng in ta my nhìn opinion, thấy. based on likely re-raise with Nếu some như of anh these theo thì combos. 100% là anh không He thể could thua also được. have Có just nghĩa a là dù anh random quyết định như thế QX nào thì with a diamond, tại thời điểm này, but, tại ván bài này anh vẫn hit chưa on thể the nào turn rời khỏi and cuộc is chơi. now setting the trap. Dù anh It có is bỏ a hay là very anh côn, difficult hiện call. giờ anh chỉ còn có 2 sự lựa chọn. Certainly Sandy's navigated this far. Và rất là suy nghĩ, rất là căng thẳng. Tất nhiên đây là một And as yếu tố mentioned, had a áp great lực. run of success in the preliminary mixed games events here at Seminole Hard Rock. Liên tục cần thời gian. And he seems to be looking at his chips. Will Sandy find Côn it? He rồi, does. anh đã côn. Tất nhiên là anh côn thì như chúng ta quan sát, rõ ràng là anh pot sẽ hand chiến thắng here. tại ván bài này thôi. It's now up to 13.8 million. And the start of our final table. Và tổng số chip mà Istvan anh Briski có had hiện giờ đang 120 là big 13 blinds, the triệu nearest 750 nghìn. competitor Và of sau 67 một big tiếng thắng blinds này, in Fred tổng số Goldberg. chip anh có là 13 triệu 750 And nghìn. he's now down to 9 million in chips. And Sandy Sanchez showing that patience pays off, and a few gutsy calls here to get a nice working stack. Tại bàn final thì với số chip này cũng là một số chip đủ để vận động viên Sandy thi đấu tiếp một cách thoải mái. That definitely made me nervous watching him call there too. When the board pairs, your mind starts playing tricks on you. And certainly it's hard to can flip very quickly, and the blind levels do continue to go up, even though these incredible structures give you so much play for this stack. Tại vị trí cutoff, A vận động 20 viên big blind Ryan stack can đang go on for a suy very nghĩ long với time at these bài levels. A9. All right, Ryan now in the cutoff here with ace-9 offsuit. Anh đang cầm 26,7 triệu chip. Anh tố lên 650 nghìn. Again, blinds now Hơn 2 big. 150 and 300,000. As5 tại vị trí D. As5 đồng chất. Istvan with ace-5. Istvan. He re-raises to Anh đã tố lên 1.625 nghìn. Và And ace-5 has sau một become tiếng tố của through Ryan là một study tiếng tố of ngược. solver play, a preferred Tất hand nhiên là hai to vận động go viên with tại vị trí a lot of SB your value và hands BB is đã bỏ bài re-raises. rồi. So it's Hiện giờ found that Ryan it's đang suy performed nghĩ. better, has some blocking properties, can make straight. So a lot of studied Anh đang players có will use this 26 as triệu a chip trong aggressive tay. three betting Đối hand. thủ thì chỉ còn play khoảng it 7 triệu chip practically sau like tiếng tố aces. vừa rồi. And you can see here with Ryan facing this decision, now with ace-9, certainly four-handed ace-9 is very strong. However, when you're facing this aggression and noticing how big the bet is, if they call, it's going to be around 5 million on the flop, and Istvan will almost have a Vâng, trước pot-sized khi bet thời gian there. suy nghĩ kết thúc thì anh đã kịp đọc 2 triệu 9. Anh quyết định tố lên 2 triệu 9. Wow, Ryan's moved all in for. Và Istvan thì tất tay rồi, all in. 8 triệu 9, khoảng 9 triệu chip. Wow. Và Incredible. Ryan đang bỏ ra số chip là 3 triệu và khi đối thủ tố 9 triệu. Yeah, it was a raise to 2.9 and then Anh an nghĩ all sao? in for Okay. 8.950. Istvan And đã that's quyết in định line tất with tay rồi. the type of betting Đây you là would một see quyết định someone with pocket aces, pocket kings, rất là khó khăn. Ace king suited. Tuy nhiên tại Looking mọi then sure cái to tình get huống value ở in, trong so một giải this đấu, is really cầm bài As5 scary. mặc dù không phải là bài shove mạnh here. lắm. We certainly don't love to see it. Tuy nhiên chúng ta vẫn Ace-9. cần phải làm những điều That's phải for làm. sure. But if he can find the call here. So we have a 8.9 million chip all in. Istvan suy nghĩ rồi. And a total này pot phải of bỏ kính rồi. 12.6. Trong tay anh thì đang là khoảng 24 triệu chip. This is a very close call and just general equity. Nếu như anh theo tiếng này thì anh sẽ phải bỏ thêm 6 triệu chip nữa. Vâng. What's at Anh stake suy nghĩ. becoming a WPT champion.
It's not just a straight mathematical situation for sure. And he Bỏ ra gets hết thời gian, chúng ta the có thể nhìn thấy fold là with tại the thời điểm hết ace thời gian five anh suited. cũng đã bỏ bài Wow. và Istvan đã chiến thắng As5 thắng As9 mà không cần phải ngửa bài. Và And I think rất là Ryan vui. has some suspicions here. You know, certainly knows that Istvan is capable of far greater than Và that. đôi khi là less, trên bàn poker ăn nhau ở đây là but về mặt certainly a tinh thần. well-timed Và chúng ta có thể thấy là Ryan thì aggression cũng there and thể hiện là anh thi đấu rất là quyết really liệt. expert betting to leave himself Tuy enough nhiên the là deck. đến Last phút re-raise cuối was anh lại quyết just định enough là to be không chơi nữa, bỏ impactful và to Ryan's stack. dẫn đến ở đây là As5 đã chiến thắng As9 một cách So don't count dễ him dàng, out. không cần phải ngửa bài. As we said earlier, he did start off as a chip leader. He started off with 23 million in chips. Did Istvan Briski, and from Hungary. And as you said, he's a very accomplished online player. Does not play it the same way that Fred does, as he mucks it. And Ryan now king 8 in the Vừa small mới blind. thua xong thì cầm bài K8 tại vị trí SB. Love to see the aggression. Ryan sẽ làm gì? There's a lot of final tables that I've commentated recently Chúng where ta there có thể was nhìn thấy not vận động this much viên aggression. Sandy hiện giờ As a không còn nữa. commentator, I love to see it. And we do see the raise. Yeah, I Nghĩa là think khi player Ryan lineups ở play a SB big thì role in Istvan that. ở I BB. think it's no Chỉ côn thôi, surprise that it K8 takes chỉ skill to côn. make it this deep, and there are some players that have returned in the stage often. Và And, Istvan check. they may be adjusting for tendencies that they notice. But, you know, certainly it's preferred if you're going to come into the pot in this situation, especially with a king, blind versus blind. Q3 And 4. you see Istvan does here Nguy flop cơ ba top cờ pair 4 here. rô. Two hearts on the board, and Ryan does have the king Ở of đây hearts. chúng ta có thể thấy là Istvan đang cầm được đôi Loving quy, that flop, top pair. đôi to nhất tại See mặt if he flop. chooses to continue here, small. Ryan thì vẫn chưa có gì. Maintain his equity SB anh advantage. vẫn phải. Và anh đang That's cầm chip 450. và 450.000. That's Ryan. Around the half pot size 1,5 bet big. here. Which in heads up situations you're sizing, 450.000. especially Istvan blinds versus blind like cầm this. đôi It's, quy. Anh starts sẽ off quyết at định a làm gì? little bit higher sizing than you normally would. Quy tẩy 5. And Raise. there's the raise. 1.125.000. Istvan choosing not to trap here with queens. He is a pretty suspect kicker, so Cầm đôi đỉnh ở đây thì anh đã quyết định decides to raise. test Ryan. Và với bài Now. chưa có đôi gì thì bài K8 của Ryan anh sẽ quyết định như thế nào? 1.125. Istvan does have the backdoor straight draw with that 5. Cầm chip lên rồi. A call from Ryan. Côn. It's an interesting một continue tiếng côn. here. Does thì have chưa có gì. backdoor hearts with the king. Và tiếp theo vẫn là lá Does 4. come a 4 on the turn. 4 cơ. Ở đây chúng Four ta hearts. có thể nhìn thấy mặt bài Ryan đang now có with 3 that lá flush cơ draw. và chỉ cần một lá cơ nữa là And Ryan có Istvan's cơ hội less có được likely thủng. to have connected with Tuy this nhiên board. tại thời điểm này anh đang which is chưa có thủng. Anh sẽ quyết định như thế A nào? little unfortunate for Ryan in this spot now with the board pairing, but certainly we can imagine another bet here to continue this line of aggression. Anh đang suy nghĩ Especially with the tương đối heart lâu. coming out. Anh đã cầm chip lên. 850.000 là quyết định của anh. And this is a relatively small 850.000. bet that will be Côn thôi. instantly called. Istvan chỉ côn, anh côn rất là nhanh. Gần như không phải suy nghĩ, mặc dù là nhìn có vẻ căng thẳng nhưng anh côn là không suy nghĩ. Có lẽ ở đây là anh cho rằng It's a king, and Ryan bài của has Ryan sẽ made không two thể nào pair to here bài with của that mình được. king on the river. Tuy nhiên là River đang là một lá ca. Hiện giờ Absolutely người changed the dẫn điểm fortune of this hand here. đang là Ryan yeah. và bài to hơn. Tại là In this pot, mặt River này thì this Ryan là người almost đang có lợi 5 thế million chip và pot here with top pair. với hai tiếng tố vừa rồi And this is certainly theo anh sẽ làm gì? a viable three-barrel opportunity. But he lại chooses check. to check. Sau khi anh tố 2 vòng thì đến vòng cuối cùng này anh lại check. Istvan. Và No. tất nhiên là Istvan thì chỉ Nice check thôi. Istvan. Cầm quy đỉnh. Thought better of it. Sees the Tại king tơn, there. tuy nhiên Not anh gonna like what he sees. thua tại River check và Yeah, tất nhiên là thua probably rồi. disappointed he didn't raise a little bit larger on the flop. But, you know, perhaps he's trying to change his lineup too. There is such a thing as getting an image at the table and having people to react in a different way and having to adjust because either they pick up on your tendencies or they just don't seem to believe you today. Big time.
It is interesting when you're in Cầm situations 10 like năm this tại where vị you're trí SB habitually thì a short stacker over a Istvan long period of và time, you do anh feel chỉ the call tendency thôi. like you just want to rip any two Đương nhiên cards rồi. in there to get Còn some action. Fred Istvan with cầm bài đôi 10. 10 Đôi 10 5 thì offsuit. rõ ràng ở đây là Out of the chúng ta small cần phải blind. suy nghĩ Fred rồi. now with 2 tens. Rice. Put out a raise to Rice lên 800,000. 800.000. Unfortunately for Fred, Không chơi được it's rồi. one of the Istvan exact bỏ bài hands rồi. he's not going to get action from Istvan. So, Yeah. but another 300. About that. Yeah, that's Còn exciting. với đối thủ Ryan tại vị trí SB khi mà anh cầm bài 93, tất nhiên cũng là bài rác thôi. Tất nhiên là anh bỏ luôn, anh chơi cẩn thận. Tốt nhất là nên chơi cẩn thận với một đối thủ hung hãn như là Istvan. Istvan lúc này cầm được Adzi nhưng mà không có ai chơi cả. Và khi mà Ryan tại vị trí khác, đang ở vị trí cut off, thì anh có quyết định khác hay không? Anh đang suy nghĩ. Cầm chip rồi, tố lên rồi, 650.000. Istvan, anh sẽ quyết định như thế nào? Anh cầm bài K9 đồng chất. Tất nhiên ở đây là anh không hiền được rồi. Tố lên 1.625.000. 3 bet 1.625.000. Hai đối thủ tại SB và BB. Rõ ràng là với sự hung hãn của Istvan thì Fred đã lựa chọn là bỏ bài. Sandy cũng bỏ bài luôn. Còn Ryan gặp một đối thủ hung hãn như vậy thì thôi, tốt nhất là mình chưa chơi vội, cứ phải cẩn thận. Slightly wide open there from Ryan, although given chip position and the fact that the shorter khi mà cuộc stack chơi is bây giờ đang còn lại có 4 người ở trên bàn thì lối chơi hung hãn này của Istvan đang tỏ ra có hiệu quả. Sandy tại vị trí D, anh cầm bài H2. I think doubling your stack will do that as well. Tố lên 650.000. Vị trí D tố lên 650.000. Ryan thì đang suy nghĩ tại vị trí SB, anh cầm bài K4 đồng chất. This king four could be another 3 betting candidate. Vâng, anh đang nghĩ gì? Liệu là anh có nghĩ mình cầm 26 triệu chip và có thể tất tay để cướp hay không? Anh tố lên 1.900.000 và 1.900.000. Đằng sau vẫn đang còn một đối thủ rất là hung hãn, Istvan. Tất nhiên rồi, đây là một pha tất tay. Ai thích chơi thì chơi rồi. Tất tay, cầm bài Q10. Rõ ràng ở đây là hai đối thủ thì bỏ bài rất là nhanh. Anh còn 10 triệu chip và anh quyết định tất tay. Không ai chơi với anh cả. Tất nhiên là anh sẽ thắng. Và với bài 86 tại vị trí D, anh tố 2 bet và chỉ 2 bet thôi. 600.000. Fred thì đang trình bày. Đối thủ này có vẻ quá hung hãn. Ad3 anh cũng bỏ, anh không chơi. K4 của Sandy thì sao? Anh chỉ còn có 8 triệu rưỡi chip. Rất khó. Tính giờ đi bạn này. Anh đang cần suy nghĩ. Sandy gonna make a move here. Tố lên rồi, 2 triệu 2. Vâng, anh chỉ còn có 8 triệu rưỡi chip và anh tố lên 2 triệu 2. Istvan, bài 86 của bạn có chơi được hay là không? Không chơi được rồi. Tất nhiên là 86 thì gặp đối thủ mà hung hãn thì chúng ta cũng nên dừng lại một chút. 10 million in chips. Bây giờ ngồi đầu vòng, vị trí cut off, cầm bài K10. Istvan vẫn tố lên 2 bet thôi. Vẫn chỉ là 2 bet. Đôi 5 của Fred. Vâng, một lối chơi rất là hiền hòa. Đôi 5 tại bàn 4 người thì cũng là tương đối mạnh rồi. Anh chơi có vẻ khá hiền. Như vậy là chỉ còn 2 người chơi trên bàn thôi. Hai đối thủ còn lại thì đã lựa chọn bỏ bài.
fives up against Istvan's king 10, and we'll see the flop. The position and the chip advantage. GG4. Jack, Jack Vâng, 4. GG4. Terrible flop for Fred's Istvan. hand. Yeah, I don't think Fred's too Anh là concerned. người đưa ra quyết định trước. Probably has a feeling that his hand Check. is, Fred ahead thì in sao? the spot. Tại mặt này thì anh Check làm it gì? now. Fred is Rất gonna nhanh. bet Vâng. 1 million. 1 triệu. Istvan bỏ bài rồi. Go. Đối thủ có vẻ quyết đoán. Anh lựa chọn bỏ bài. Back to 25 million in chips. Về cơ bản thì chúng ta có thể nhìn thấy là Istvan là một người chơi tương đối là tích cực. Và anh rất là tích cực tố. Tuy nhiên, khi đối thủ có hiện tượng tố lại, anh thường lựa chọn tương đối an toàn. Tương đối an toàn thôi. Và bây giờ thì chip lead đang là Ryan với 25,9 triệu chip. Tiếp theo là Fred. Fred cầm khoảng 25 triệu chip. Còn Istvan đang có 11 triệu chip. Sandy đứng vị trí cuối cùng với 9,7 triệu chip. Và hiện giờ Blind đã tăng lên 200.000 và 400.000, ante 400.000. Mỗi một khi Blind tăng như thế này thì sẽ làm cho các vận động viên của chúng ta cực kỳ là áp lực trên bàn chơi. Bởi vì số chip của họ dường như là ít hơn. Và so với Big Blind thì số chip của họ sẽ ít hơn. Và giải thưởng thì sao? Bất cứ vận động viên nào bị loại tại vị trí thứ tư thì sẽ cầm về cho mình là 274.000 đô. Và 274.000 đô rất lớn tại vị trí thứ tư. Cầm bài K4, vị trí D. Ran thì đang suy nghĩ. King 4 here, the blinds have gone up now Anh to có 2,400 26 triệu chip. Our chip leader. Tố lên 800.000. 800.000 bây giờ chỉ là 2 bích thôi. Istvan cầm bài G10 vị trí SB. Right rồi. Anh đã tố lên 2 triệu 2. Và 2 triệu 2. Vị trí BB thì Fred bỏ bài rất nhanh. Ryan cũng bỏ bài thôi. Đối thủ này vẫn là một đối thủ hung hãn. Bây giờ thì tới lượt Istvan và vị trí cut off. Vẫn tố 2 bích. Cầm bài H7, tố 2 bích vị trí cut off. Hai đối thủ Fred và Sandy thì đang có hiện tượng là họ sẽ gần như là bỏ bài, trừ phi họ có bài đủ mạnh. Ryan thì sao? 64. 64 đồng chất, vị trí BB. Côn thôi. Với một đối thủ hung hãn như là Istvan thì việc lựa chọn côn là một sự lựa chọn an toàn. Vâng. K6G, K bích 6 bích G cơ. Check. Ryan check rồi, vị trí BB check. Cut off. Istvan sao? Tất nhiên là anh tố 600. 1,5 bích. So you can take the nut flush draw out of your opponent's range, and it's also great to have an ace in general because it makes it less likely for them to have an ace in their hand. So if you're up against a mặc dù là dính được đôi 6, jack, you know, you can feel pretty confident that if you hit an ace, it could be the best hand. Và hành côn rồi. Mike Massa would say blockers are not real. Đôi 6 hiện giờ vẫn đang chơi được. Thêm một lá át rồi. Át rô. Just as I described, the ace hits on the turn. I'm clairvoyant. BB. Much like Mike Massa also might say. Ryan vẫn check. No, but certainly there is a merit to over-applying certain concepts. Istvan lên được đôi át rồi. Check chỗ này thì không được rồi bạn ơi. Bao nhiêu? Hơn 2 triệu rồi. 2 triệu 4. Tất nhiên là với tiếng tố nặng như vậy thì Istvan lựa chọn bỏ bài rồi. Đối thủ đưa ra một tiếng tố quá nặng. Bài đôi 6 thì không có gì đảm bảo là bạn sẽ thắng cả.
especially when there tends to be a slight bit more than the average pot when it's the best hands and the worst hands in that range. Với bài 9-10 vị trí cut Option off. not to be readable as well. Ryan We all know the person that raises 10 times with jacks. vẫn đang là 24 triệu chip. And min raises with Số aces. chip của anh có vẻ không bị giảm sút nhiều sau những vòng đấu vừa rồi. Anh là một người chơi có lối chơi khá là an toàn và hiệu quả. Hai big, cut off và vị trí cut off. Ryan đi hai big. Không được rồi. Cầm bài Quizy, Istvan nói rằng là lần này chúng ta cần phải chơi lớn hơn một chút. 2,2 triệu. Our WPT live updates team must 2,2 triệu tại vị trí D. Fred, chúng ta nhìn thấy rằng anh đang có một lá 10. Copy paste. Tại vị trí SB, anh mới chỉ xem được có một lá. Khó chơi. Nói chung là khó chơi với cả đối thủ Istvan này. Bỏ rồi. Cầm bài 5-3 tại vị trí BB. Sandy cũng lựa chọn bỏ ngay. Bây giờ chỉ còn lại Ryan. Bỏ. Và Ryan cũng bỏ. Istvan liên tục đưa ra những tiếng tố đầu vòng hoặc là anh sẽ 3-bet lại đối thủ. Với lối chơi của anh thì cầm bài As-10 tại vị trí SB. Côn. As-10 tại vị trí SB anh chỉ côn thôi. Fred bài G2. Rất xấu. Check thôi. Flop đang có 2 rồi. 2-9-3. SB. Check. Cả hai đều check. G rồi. Có cả hai lẫn G. As-10 vẫn đang check. Check thì Fred đã tố 500. River là 4. Fred tiếp tục tố 1,5 triệu. Will Istvan go for the check raise here? Thinking about it. He's certainly capable of it. Counting his time extension chips. Yes, that is announcing that you better get comfortable. He does. Istvan đang suy nghĩ. Because I'm going down my decision tree. Anh cầm bài As-10, tẩy As. Anh đang suy nghĩ, mặc dù là anh không có một cái đôi nào ở trên cái mặt bài này cả, nhưng anh vẫn đang phải suy nghĩ. What am I trying to accomplish? Exactly. And he could have a flush, and he could have a straight. So there are those options out there in the mind of Fred Goldberg here. And Is he going to go for it? He Vâng, rất là hay, anh đã côn rồi. Cầm bài As và đẩy As to, anh côn. Và rõ ràng là sau một tiếng côn này thì chắc chắn là anh phải thua rồi. Bài Fred có đến tận 2 đôi. Và sau một hồi suy nghĩ thì anh quyết định côn. Và đây là một quyết định rất là táo bạo. Tại vị trí cut off thì Istvan đã côn rồi. K8 và anh côn với bài K8 đồng chất. Fred tỏ ra rất là tức giận và bài của anh thì mới có một lá 4 thôi. Anh tức giận vứt bài và đứng dậy. Sandy cầm bài KG thì sao? Sandy tại vị trí SB cầm bài KG. Côn rồi. Vị trí BB thì Ryan đang có K6. And he's in the big blind. He's already invested. And this is a situation where hai đối thủ ở phía trước đã côn rồi. Ryan, anh quyết định thế nào? K6 tại vị trí BB. Especially with Sandy just flat calling. Tất tay rồi. Tất tay rồi. Chúng tôi nhìn thấy đây là có hiện tượng tất tay rồi. Tất tay 33 triệu và cả hai đối thủ còn lại đều lựa chọn bỏ thôi. Tất tay 33 triệu. Quá lớn. Và giờ thì Sandy đang ở vị trí D. Anh cầm bài As-5 đồng chất. Còn lại 8,7 triệu chip.
và anh quyết định tố lên And raise 2 bích 800,000 from 800.000. Sandy. Ryan now with Jack 10 offsuit. 10 And G, again, with 20 big vị blinds, trí it is SB. important not to get too Ryan đang suy nghĩ. over-anxious and try to just shove all in here. Đương nhiên là For với số Sandy, chip là he needs 34 to triệu chip represent thì at least a cái tiếng này reasonable cũng range có of vẻ là hands. dễ giải quyết So rồi. if he's raising Có this thể with call ace 5, he would raise và this with cũng ace king, có thể là ace tất tay, queen, bởi vì khi mà anh tất tay thì nếu có thua anh cũng chỉ mất có 8 triệu chip thôi. Nhưng mà anh quyết định bỏ. K6. K6 rô. Istvan, một người chơi tương đối là hung hãn, tất tay rồi. Và tất tay. Anh còn có 12 triệu. Một tiếng all-in. Tuy nhiên là đối thủ lại bỏ. H5 bỏ. Và rất đáng tiếc. Vẫn là Istvan, K9 tại vị trí D. Anh chỉ theo thôi. H4, Fred đã quyết định call. Cả hai vận động viên có số chip tương đối là ngang nhau. 73 với Sandy. Cả ba người đều có khoảng 13 triệu chip. So Istvan's actually changing it up here and employing a limping strategy in some instances. H87, H-bích 8 rô và 7 tép, mặt rainbow. Như chúng ta quan sát là Fred đang có đôi át, anh check rồi. Sandy thì sao? Sandy có đôi 7, anh cũng check. Chỉ còn lại Istvan. Cả ba người đều có số lượng chip giống nhau. Là cả ba đều check. Thêm một là 3 nữa, như vậy là Sandy hiện nay đang có hai đôi 73. Fred 800 2 bích. Và 800 ở đây là 2 bích. Sandy thì sao? Với hai đôi của anh thì anh sẽ làm như thế nào? Với một lối chơi tương đối là cẩn thận của anh, 73, anh sẽ quyết định như thế nào? Anh chỉ call thôi. Hai đôi anh cũng chỉ call. Istvan bài K9. Anh đã cầm chip và cầm tương đối nhiều đây. Anh đã tố lên 2 triệu 6 và 2 triệu 6. Fred thì đang suy nghĩ bỏ. Cầm đôi át và Fred vẫn quyết định bỏ. Và rất là hay. Một quyết định rất chính xác của Fred. Sandy thì sao? Cầm hai đôi liệu là tiếng này sẽ quyết định như thế nào? Đối thủ thì hiện nay chưa có đôi nào. Và lá river có ra bất cứ lá gì thì chúng tôi nhìn thấy rằng tỷ lệ thắng của Istvan là hiện nay đang là 0%. Và anh chỉ call và anh chỉ call. Một lối chơi rất bình tĩnh và rất là hiền hòa đến từ Sandy. River. River 7. Như vậy ở đây là anh đang có Q7 và Q7 tài 3. Rất là khó khi mà Sandy đã check, mặt cù anh check. Istvan suy nghĩ hiện giờ anh không có gì trong tay, chỉ check thôi. Một quyết định rất là chính xác của Istvan. Không thể nào liều mình lên được nữa. Và Sandy này chơi rất là xuất sắc. Về cơ bản ở đây chúng ta có thể nhìn thấy tại vòng river thì cả hai đều có quyết định rất là chính xác. Cả Sandy lẫn Istvan đều có quyết định chính xác. He caught up. Yeah. In a big way, making a full house there. Could we have the $400 satellite to WPT champion story here? With 10-8. Còn lại khoảng 8 triệu tư. Istvan đang ở SB. Anh chỉ call thôi. Với số chip như thế này thì rõ ràng là việc hung hãn gần như là không giúp được anh nhiều. And with these two stacks, every pot is significant. 16-7 và anh ở đây đã có được một đôi 10. Còn Fred khi mà anh có đôi 6 thì anh sẽ quyết định như thế nào? Cả hai đều check và turn 3 cơ. Fred quyết định rồi. Anh đã cầm chip lên và tố lên 1,5 triệu. Call rồi. Fred ở đây quyết định call và anh không còn tin vào đối thủ nữa. Tiếp tục là 1 lá 10. SP all-in. Đây là một quyết định all-in đến từ Istvan và có lẽ anh hy vọng là đối thủ sẽ theo. Hy vọng rằng đối thủ đi bắt bluff và
all in 6,7 triệu. Rất là nặng, bởi vì tại sao? Bởi vì đối với Fred thì anh chỉ còn 6,4 triệu thôi. Cầm một đôi 6, đối thủ quyết định tất tay. Và nếu như mà Fred thua, anh sẽ bị loại khỏi cuộc chơi ngay lập tức. Mặc dù cuộc chơi chỉ còn 4 người nhưng mà giá trị của vị trí thứ 4 và vị trí thứ 3 rất là khác biệt. Và hết giờ. Và hết giờ. Hết giờ. Và hết giờ anh vẫn chưa đưa ra quyết định. Và như vậy là Istvan Istvan ở đây đã sâu các và sâu các trước khi đối thủ quyết định. Và rất là may mắn cho Fred. Ở đây khi mà anh đang suy nghĩ, có lẽ ở đây là anh và Istvan. Rất là đáng tiếc cho đối thủ Istvan, anh đã sâu bài trước khi mà đối thủ đưa ra quyết định. Rất đáng tiếc và rất đáng tiếc. Đương nhiên là khi mà đối thủ nhìn thấy anh có lá bài 10 thì rõ ràng ở đây là không ai có thể bắt được và không ai có thể côn được một cái tiếng như vậy. Và rất là đáng tiếc cho Istvan và rất may mắn cho Fred. Và anh đã định đứng dậy, có lẽ ở đây anh định đứng dậy, nếu mà thua thì tôi đi về rồi. Và rất là may mắn cho Fred. Rất hay. Kept Fred Goldberg in this tournament. Wow. That is a crazy one. I honestly. Tại vị trí D, Istvan đang cầm bài A8. Côn. Tại vị trí D. Côn. Fred chỉ côn thôi. Lần này anh cầm bài Q5. Cứ phải cẩn thận đã. May mắn được một lần nhưng mà có lẽ là lần sau không biết được là như thế nào. Sandy với một lối chơi hiền hòa thì anh cầm bài QG chỉ trách thôi. Và 8-12. 8-12 ở đây chúng ta có thể nhìn thấy ngay. A8 đang có một đôi 8 là lớn nhất của Istvan. Cả hai đối thủ thì đều check. Anh quyết định như thế nào trên mặt flop này? 10 cơ, 2 tép, 8 tép. Vâng. Tất nhiên rồi. Anh phải cầm chip lên 800 và như chúng tôi nhìn thấy hai bích. Fred thì sao? Anh có vẻ tỏ ra rất là căng thẳng. Sandy. Anh đang chưa dính một đôi gì ở trên bàn nhưng mà theo như chúng tôi nhìn nhận thì bài QG ở tiếng bài này và số chip của anh thì có lẽ là vẫn có thể côn cố được. Và côn rồi. Không có một quyết định dứt khoát nhưng mà việc côn bài ở vị trí yếu hơn thực sự là không phải là quyết định chính xác của Sandy khi mà đối đầu với một đối thủ hung hãn như vậy. Check rồi, cả hai đều check. K, vâng. Như vậy là ở đây là chúng ta nhìn thấy Istvan đang có bài lớn hơn bài của Sandy. Và Sandy thì sau một tiếng côn thì anh không lên được bất cứ bài gì. Anh chỉ cầm được bài QG thôi, không có đôi nào. Có lẽ với lối chơi của anh thì chúng tôi dự đoán là anh sẽ check. Và rất khó có một quyết định bluff đến từ anh. Tuy nhiên anh đang cầm chip và cầm chip 800, 900 và 900. Istvan quyết định ra sao? Côn. Anh côn tương đối nhanh. Tất nhiên là khi mà anh côn như vậy thì Sandy và rất là đáng tiếc cho Sandy khi mà quyết định đi bluff đối thủ thì đối thủ lại không sợ. Và unreal. I doubt Istvan will ever make that mistake again. Playing for $752,000. Tại vị trí cut off, Istvan của chúng ta hiện nay đang cầm đôi K. Côn. Chúng tôi nhìn thấy đây là một tiếng côn. Fred, anh quyết định sao? Fold rồi. Fred đã bỏ bài. Sandy cầm HG. Và quyết định như thế nào đang là và cầm bài HG. Có một đối thủ côn, chỉ còn 4 người. Hiện nay anh còn 16 triệu 2 chip. Và anh đang đếm chip. Và đây là một tiếng tố 1,8 triệu.
Ryan với bài G4 tại BB thì có lẽ là không chơi được rồi. SB đi 1/8. Istvan anh tính sao? Cầm bài đôi K. Đối thủ tại vị trí xấu hơn. Đang tố 1/8. 4,5 bích. Istvan tính sao? Anh quyết định tố lên 3,2 triệu. Và đây là một quyết định min raise. 3,2 triệu ở đây chúng tôi có thể nhìn thấy là rất là khó để cho tất cả mọi người chơi poker, và ai biết chơi thì đều rất là khó mà để mà bỏ được cái tiếng này. Adji đối thủ min raise rất là hay. Sandy, anh đang suy nghĩ. Vị trí 6. Hết giờ, anh bỏ bài và bỏ bài. Quyết định cực kỳ là khó khăn đến từ vận động viên Sandy, nhưng mà tương đối là chính xác và tương đối chính xác. Tất nhiên là vẫn chưa biết như thế nào. Mặt flop nếu như mà lên át thì có lẽ là ván bài của Sandy. Và tuy nhiên anh đã quyết định bỏ bài. Anh quyết định là tiết kiệm 1,5 bích. Như chúng ta đang nhìn thấy thì hiện nay còn 4 người chơi. Ryan đang dẫn đầu với 33 triệu chip. Tiếp theo sau là Sandy, anh đang có 17,8 triệu chip. Istvan đứng thứ 3, 15,6 triệu chip. Và cuối cùng là Fred, đang có 6 triệu chip. Đây là thời điểm để tăng blind rồi. Chúng ta sẽ xem mức blind mới sẽ là bao nhiêu. Như vậy là blind mới 300.000, 500.000 và ante 500.000. Fred chỉ còn có 12 bích thôi và người đứng cuối cùng chỉ còn 12 bích. Chip lead Ryan cầm bài Queasy tại vị trí cut off. Anh đang là chip leader trên bàn. Ryan with Queen Jack. Tố lên 2 bích và tố lên 2 bích. Istvan cầm bài đôi át tại vị trí D. Khi đối thủ tố lên 2 bích, anh quyết định như thế nào? Anh cầm chip lên 2,5 triệu và anh tố lên 2,5 triệu. Tại SB và BB thì hai đối thủ đang bỏ bài. Ryan cầm bài Queasy. Hiện giờ vị trí của Ryan đang xấu hơn vị trí của Istvan. Và anh sẽ quyết định như thế nào? Anh có 34,3 triệu chip trong tay. Vâng, chúng ta thấy một tiếng còi vang lên. Đây là còi báo thời gian. Anh vẫn còn nhiều thời gian để suy nghĩ. Chúng ta có thể thấy thẻ thời gian của anh đặt ra trước mặt. Anh cần có thời gian để suy nghĩ. All in. Và anh quyết định rồi. All in. Tất nhiên là với bài đôi át thì Istvan call rất nhanh và anh call rất nhanh. Với tất cả mọi người chơi poker thì khi mà bạn cầm đôi át ở trên bàn để mà all in tại vòng pre-flop, thường ở đây là không ai từ chối được, và thường là như vậy. Tất nhiên là đôi át vẫn có tỷ lệ thua, nhưng tỷ lệ thua của bài Queasy còn nhiều hơn. Mặt flop chưa có gì cả, chưa nói lên điều gì. 7-5-3. Một quyết định rất là đáng tiếc khi mà anh đang là chip leader và quyết định all in. Turn là 3. Như vậy là tại river thì có ra bất kỳ một lá gì nữa thì Istvan vẫn là người chiến thắng. Và rất hay. Và rất hay. Rất đáng tiếc cho Ryan. Tại thời điểm mà anh quyết đoán để dùng chip đe dọa đối thủ, tuy nhiên đối thủ lại cầm được đôi át thì việc đe dọa gần như là vô tác dụng.
Và khi mà chúng ta rơi vào trường hợp như vậy, bất kể ai rơi vào trường hợp như vậy thì cảm xúc rất là phức tạp và cảm xúc rất là phức tạp. Chúc mừng Istvan và rất đáng tiếc cho Ryan. Sau tiếng bài này thì Istvan sẽ thay cho Ryan. Anh trở thành chip leader tại tour và anh đang rất vui. He started this day so poorly, and now he's right back up top where he started the day. Yes, so we have a pretty big spread now. Fred's still hanging in there with around 7 big blinds. Tuy nhiên là sau tiếng thua vừa rồi, Ryan vẫn đang còn rất là nhiều chip. Anh vẫn còn 20 triệu, 40 big. Anh vẫn đang đứng vị trí thứ nhì về chip ở trên bàn, chỉ sau mỗi Istvan. Còn đối với Istvan, việc nhân đôi số chip vừa rồi giúp cho anh có thể chơi một cách dễ dàng hơn và anh trở thành chip leader trên bàn. Bất kể khi nào bạn trở thành chip leader trên bàn thì việc ngồi chơi đều trở nên dễ dàng hơn đối với bạn. Istvan stacking up the fruits of his labor here. Và hiện giờ anh đang cầm 64 big, 32 triệu chip và chip leader với 64 big. Có lẽ là đối với Istvan thì cuộc chơi đang trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều rồi. Lúc này Istvan lại cầm được bài đôi G tại vị trí cut off và đôi G tại cut off. Rất là may mắn. 1 triệu 2 big. Fred thì sao? Anh còn 3,7 triệu chip và anh cầm bài As 2 tại vị trí D. Anh quyết định như thế nào? Khi mà bạn có số chip quá ít thì mọi quyết định đều trở nên khó khăn. Tắt tay rồi. Tắt tay rồi. Sandy bỏ bài. Ryan thì sao? 4-5 cũng bỏ bài thôi. Như vậy là đôi G chơi với As 2. Tỷ lệ thắng của Istvan hiện nay đang là 71% và tỷ lệ thắng của Fred là 29%. Tỷ lệ thắng 71% là tỷ lệ rất lớn khi bạn chơi poker. Và bây giờ chúng ta chỉ còn chờ đợi dealer chia bài thôi. Đối với Istvan, rõ ràng là cuộc chơi trở nên rất dễ dàng bởi vì dù anh có thua đi chăng nữa, anh vẫn sẽ chưa bị loại. Tuy nhiên đối với Fred, nếu như anh không có được một lá át, và nếu anh không có được một lá át, và rất đáng tiếc cho Fred bởi vì mặt flop đã có một con G xuất hiện như vậy. Có thể thấy là tỷ lệ thắng của anh là 0-100 rồi. Sau ván bài này, Fred đã bị loại. Anh trở thành người về thứ 4 trong giải đấu này. Và tất nhiên là giải đấu này tại vị trí thứ 4 thì phần thưởng của anh cũng tương đối lớn. Cuộc chơi của anh kết thúc với 274.000 đô tại vị trí thứ 4. Xin chúc mừng anh. Và hiện giờ thì tại vị trí SB, Ryan đang cầm bài As G. Anh có 18,7 triệu chip. Anh đang suy nghĩ. Hiện giờ cuộc chơi chỉ còn 3 người và anh chỉ call thôi. Q4 của Istvan tại vị trí BB. Anh đang có 35,9 triệu chip và anh tố lên 1,7 triệu chip. Istvan thì cầm bài As G. Chúng tôi chưa biết rằng anh sẽ xử lý tình huống này như thế nào tại vị trí SB. Currently 2.7 million chips in the pot. 4.5. And Ryan's going to elect to go now for the Vâng. 3 bet. Anh tố lên 4,5 triệu chip. Oh, he actually limped there, excuse me. Yes. So he limped to induce that 3 bet. Istvan khi bị đối thủ 3 bet
cầm bài Q4. Istvan Anh xử lý definitely thế wants nào? to play this hand, but I think he's gonna fold. Anh đang đếm chip. No? Where is it? Wow. 7.6. Tiếp tục tố lên And 7 just triệu like 3. that, we could have the stacks flip that quick. A 4 bet to 7.3 million chips with queen 4 Rõ offsuit. ràng chúng ta có thể thấy This man knows no restraint. có lợi thế về chip là một lợi thế rất lớn tại bàn chơi final này. And this is really a perfect size for Ryan Ryan cầm bài Adzi và phải suy nghĩ. Anh nghĩ rằng tiếng bài này cần phải 14 triệu mới đủ. Wow. 5 bet to 14 million. Và sau tiếng tố này, Love to đối see thủ it. Istvan đã lựa chọn bỏ cuộc. Incredible. Action here. Rất At hay. this final table, this is fun to watch. This is fun to watch. Hai bên min A race. little self-celebration, never heard of Hai it. You bên got to đều be proud of min your race tại vị accomplishments. trí But yes, this SB is và BB. some high-level, two players that I believe understand each other's capabilities. Getting into a little bit of what we call a leveling war. That Lần này với bài đôi 8 tại vị trí D, here we go, Ryan again. with Ryan pocket sẽ xử lý như eights thế nào? on the Anh button. đang có 26,8 triệu chip. A perfect spot after that hand Số to chip của anh đang dần dần trở lại. continue here. Is that one of those spots where you want to get that pot over pre-flop? You just don't even Vâng, want to go to the hai flop. big. Well, Anh tố lên 1 triệu. against the Tại vị specific trí opponent, SB, ace-jack is such a Istvan cầm bài monster, đôi ba côn rồi. three-handed. Sandy thì You're- sao? You're gonna Cầm jump up bài and high 9 five the 10 dealer tại when vị he trí four BB. bets. Anh vẫn đang suy nghĩ. Istvan with pocket threes, calling in the small blind, and Chúng Sandy ta in có the thể big quan blind. sát tại cuộc chơi 3 người Only này have thì to call for one big Sandy blind more, là so we đối thủ have chơi a tương đối three-way hiền pot hòa. here, Còn lại three-handed. hai người còn lại, The họ đều difference có lối between chơi khá third là and first place is hung over hãn. $300,000. Look at that. Got 10, 9, 8, Hai and cơ, threes, 6 and rô, 4 cơ. at 6, 4 deuce flop, SB 2 hearts. tại Each vị trí player with a SB. heart in their hand. Istvan Istvan tố does 1 have a triệu 2. straight draw as well. Acting quick Sandy bỏ and bài, leading out không dính được gì. on this flop. Anh bỏ bài rồi. 1.2 million. Ryan thì sao? Ryan Cầm with bài the đôi 8. overpair has to like that flop. Oh, certainly. He's definitely assuming he's ahead in this spot. It is a little tricky here because of the coordination of the board. Is Istvan doing this with a draw, with a hard draw? Does he have top pair? In either way, the best case scenario côn rồi. here is to call in position and keep Tại his vị range trí D, wide. Ryan chỉ côn. And a Tiếp 3 tục là 1 on là the 3. turn. Istvan binks Chúng ta the nhìn thấy turn. ngay Istvan hiện nay A đang set có of set 3 rồi. threes. It is a 4 to a straight on the board. Sau khi lên được Might set slow thì down Ryan anh cần here. phải suy nghĩ. 'Cause we all know that that is 2 for triệu. sure in his range. 4 big. 5. Ryan. But the set of threes. Tại mặt này chúng ta có thể nhìn thấy là rất Sometimes nguy you hiểm just bởi run vì good. ngoài việc For Istvan sure. có set And 3 ra, when in chúng ta có development thể nhìn hold'em thấy ngay. aggression 1 là leads to 5 good là đã tạo fortune in thành a sạch lot of rồi. cases. If you create a dynamic where your opponents are responding to you more than you're responding to them, and you dictate the action, you can determine Ryan bet cầm sizing. overpair. You know, you Nhưng can tại mặt determine nguy hiểm when to như thế này. check in these spots and set up for big pots. Anh tố lên Oh boy. 5,7 triệu và 5,7 triệu. What an exciting Rất hay. play down from 4 to 3 we've had. Istvan. And just, the Tại action mặt just này keeps set getting more chưa chắc intense đã here là now. to. Snappy Istvan, is there any way you put Ryan on a 5 here? He can have 5 some of the time. The most likely are the ace Anh 5 chỉ côn thôi. combos and Và pocket fives. một quyết định khá là an toàn. and maybe a queen 5, king 5, but I think he's ecstatic because he's also got outs to redraw for the full house. And because he's the defender, he's the one that's more likely to have those hands anyway. và river là ca tép. And that will slow things down, I believe, in either case. Istvan check. Istvan does check again. Ryan cũng check. Như vậy là sau tiếng check này thì Istvan đã chiến thắng được pot. Nâng tổng số chip của anh hiện nay lên 38,5 triệu chip. Và pot vừa rồi là 17,3 triệu chip. Table upside down here. Nearly 40 million in Sau ván bài vừa rồi thì Ryan đã mất đi 7,9 triệu chip.
Still plenty of Sandy play here cũng for thua these two mất players, 1,5 but, triệu chip. Yeah, Istvan's feeling a little more comfortable at this stage. Yeah, I would love to see a chip graph plotted of Istvan's progress from when he started the final table. 120 big blinds, 40 big blinds, 20 big blinds, 60 big blinds, 30 big blinds. But concepts and Lúc này cầm bài he's not 12 afraid tại to vị trí D. act on Istvan đang suy nghĩ. what he's learned. 10 deuce suited. He's got to raise it up here and Arnold Doyle, wouldn't you think? 12 đồng chất. Anh Come sẽ on, làm gì? Istvan. Is he considering an overbet here? Hai Coming big. into the pot for $1 million with 10 deuce suited. Sandy cầm not bài slowing QK down. tại vị Sandy trí now SB. with king, queen of diamonds. He'll be in this QK pot đồng for chất. how much? Bài tương đối mạnh. Anh đẩy chip ra rồi. All in. It is. 6 năm của Ryan tại vị trí BB thì sao? Anh bỏ bài thôi. 6-5. Và cả hai đối thủ đều bỏ bài. And Istvan Sandy out đã of chiến the thắng way. ván So bài này. Sandy using some well-timed aggression here. Khi cuộc chơi còn lại 3 người, Given Sandy's chip việc stack tất tay là position, thường xuyên xảy ra bởi vì các vận động viên của chúng ta đôi khi có số chip không đủ để đưa ra những sự lựa chọn khác. Sandy's obviously an incredibly skilled player. Với bài 98 tại vị trí SB, Ryan. Here is Ryan. Côn. Chúng ta có thể thấy Ryan có lối chơi khá là điềm tĩnh. And Istvan Trước mỗi một loves suy nghĩ these. anh đều suy nghĩ khá là lâu. 1,7 triệu chip. Istvan tại vị trí BB. Cầm bài 17. 17 đồng chất, 1,7 triệu chip. People kind of settle back down again, but it's Khoảng been 3,5 big. non-stop. Yeah, That's the it's, elimination of Fred. Next player out gets 366,500. But Ryan cầm chip they're lên. not playing for that. They're playing for Fred. Côn thôi. You can see that here. that's for Ryan sure. with a 9-8 and 10-7. Tony Dunst, 17 và 98. Bây giờ chúng ta sẽ xem mặt flop. It's been a great one to watch, that's for sure. Oh, it's a Flop pleasure là to be Adat here. Quy. Ace Ace Queen on the flop, not hitting either player. So Ryan these đã hands check I like tại to vị see trí how it SB. plays out when neither player Còn actually- Istvan, anh tố lên 600. Istvan bets 600,000. Hơn một That'll big. win the pot. Và tiếng tố này tỏ And ra can khá really là chất lượng. continue Istvan đã bỏ bài. on a lot of flop L on Bimini Beach. Yes. And speaking of that, you can book now for the next WPT Với vị trí voyage D và bài and the As3, WPT voyage. Ryan sẽ làm như thế WPT nào? takes the entire Virgin Voyage ship out of Miami, which is right down the street from here, on March 31st. It's Richard Anh đang có Branson's 16,2 triệu chip. visionary adventure on cruising, mixed with full WPT festival, 1.5 million guarantees, Tố at hai time, big. a main tour, high rollers, Cầm cash bài games đôi ba at Istvan all tại vị limits, trí a SB. golf Anh and đang suy pickleball nghĩ. tournament and a tennis All in. match versus Tony Dunst. Rất quyết đoán. It's gonna be all there. G9 tại vị trí BB. Sandy. WPTvoyage.com, make sure you check it out. Wants to be on the WPT voyage right Bỏ now thôi. because he is jamming pocket As3 của Ryan. and For really 39 million. 15,2 triệu chip còn lại. And Ryan has to be thinking, Đối thủ thì tất tay. what Rất do I khó. do here with this ace? yeah. Anh đang And this đếm is a chip real của mình. decision, you know. Istvan is liable to khó. do this with many more hands than premium. Bỏ thôi. bet. Yeah, Anh quyết định bỏ bài. because stacks Và are so một quyết định close. rất quyết đoán của And, Istvan. with the position that he has on Sandy here. Istvan Ryan's đang tỏ really ra anh là một người trying to chơi take không those hề aggressive hiền hòa, lines. mang đầy tính áp đảo với He's kind chip. of been pushed back at here a couple of times as well. So Istvan just building. Tại vị trí D, Q3, Istvan đang suy nghĩ. And it's going to be full go. from 1,2 here triệu on out. chip. SB, Sandy cầm bài Kazi. Three, Sandy now with King Jack. Anh đang có 15,7 triệu No, chip. I mean, do you think that like Istvan's just if you're Sandy, I'm thinking this guy's too Số hot. chip của I wanna stay Istvan away hiện from giờ him. đang That's áp not đảo a cả thing, hai đối right? thủ. Well, Not a thing. it's not a thing. The idea of streaks or hot don't exist Kazi in tại poker. vị trí SB. I claim to. I But- beg to differ with you here. What Go. you can do, Matt,
is you can put yourself in the best Sandy position đã to call succeed tại vị trí and have BB, the mindset cầm to bài perform. K4. Ryan Yes, đang có but 14,2 triệu you chip. can do that while you're Số singing chip and của anh dancing. hiện giờ là I ít mean, nhất ở trên not bàn rồi. everyone's pregame warm-up is stoic and meditating like Chewy. I mean, I believe in rushes and hot cards. I believe in all that stuff, you know? Well, that's why I'm an amateur and I'm sitting here and not. Did I mention Learn WPT offers poker training for people of all skill levels, including executive tour directors? Exactly. And now we've got a spot where Sandy. Và K4 anh đã quyết định all in. Ryan with a All in huge squeeze here. 14,7 triệu chip. Oh my gosh. Cả hai đối thủ đều bỏ ngay lập tức. Một quyết định mang tính chất đầy quyết đoán của Ryan. And that's the. And I believe in tilt too. Enjoying the show between the other. Hiện giờ với bài Q6 tại vị trí SB. Somebody and so I can at least come in second place here. Certainly, and that's why why $500,000. That's why in that situation where he knew that Ryan was left to act, he decided to call with King Jack there instead of raise. Ryan chỉ call. These two aren't shying away from 8-5 tại vị trí confrontation. BB. Istvan anh nghĩ thế nào? We are at 305,000 now. Anh chỉ check. Và chúng ta nhìn thấy mặt flop. King, Queen 5 on the flop. Istvan has K5 quy. flopped a pair, but so has Ryan. And Ca rô 5 cơ quy rô. with some degree here. Istvan is not going to let Ryan check. Istvan check. Tiếp tục là một lá K. On the turn is going to make this a K very big. interesting pot. Ryan sẽ làm gì? Both players have a piece. Tỷ lệ thắng của Ryan đang là 95%. Start betting now. Now he's going to check Check. for pot control. Istvan tú một big. Istvan not wasting any time to fire 500K here. And again, a small bet amount. What's the purpose of betting so small? There are certain parts of your range that you're either going to continue with or you're not. So Mặt flop này rất cần phải suy nghĩ. It makes sense to bet the minimum amount that you think will affect a person's decision. Because if you commit more, then you have a chance. Anh tố lên 1,6 triệu chip và 1,6 triệu. Call rồi. Istvan đã call. Mỗi một quyết định của Istvan đưa ra đều khá là nhanh chóng. Có thể là anh đang có lợi thế về chip. Oh wow. Tiếp tục chúng ta nhìn thấy ở đây Istvan. Anh đang có hai đôi còn Ryan đến lượt anh quyết định. Dù là hai đôi 8-5 của Istvan cầm trên tay, tuy nhiên so với mắt bài này thì bài của anh vẫn đang thua bài hai đôi của Ryan. Ryan hiện giờ đang có hai đôi QK, còn Istvan hiện giờ anh có hai đôi 8K chứ không phải là 8-5. We probably discount queens in Istvan's range because we have one. Yeah, only if Ryan had ace 5 or something like Ryan that. tại vị trí SB tố lên 2,6 triệu, hơn 5 big. Quick call. Call rồi. Và Istvan đưa ra quyết định khá là nhanh chóng. Anh call thôi. Tất nhiên là với quyết định này thì anh đã thua rồi. Nhưng với lợi thế về chip thì tiếng thua này của anh có lẽ là vẫn chưa đáng kể lắm. G7 của Istvan, anh tố lên 1,2 triệu chip tại vị trí D. Cầm bài 9-10 đồng chất tại vị trí SB. Sandy đang có 13,5 triệu chip. Anh quyết định như thế nào? Các quyết định của Sandy và Ryan đều tỏ ra khá là thận trọng. Sandy chỉ call. Ryan cầm bài QK tại vị trí BB. Cả hai đối thủ Sandy và Ryan thì đều khá thận trọng trước khi đưa ra một quyết định. Còn đối với Istvan, anh là một người chơi có lối chơi khá là nhanh. Ryan chỉ call. 5-16, 5 big, 10 rô, 6 rô. Sandy đang suy nghĩ check. Ryan check. Istvan thì sao? Đây là một tiếng tố. 2,8 triệu chip. Rõ ràng việc có lợi thế về chip sẽ giúp cho chúng ta suy nghĩ nhanh hơn và tích cực hơn. Sandy đang suy nghĩ.
on this board. And is only going to encourage continues. Và với đôi 10 ở trên tay, anh đã cầm chip lên. Vâng, đây chỉ là một tiếng côn. Anh côn. Quy ca bỏ bài rồi. Chỉ còn lại Sandy và Istvan. Or will he be alert given Sandy's passive play that Át bích. It's a great card. Sandy đang check. Istvan thì sao? Việc có lợi thế về chip nhưng không có lợi thế về bài làm cho Istvan đang phải suy nghĩ. And Istvan thinking, should I size up? Check rồi. Tiếp tục là ca tép. Sandy. He's got to hate that turn in river, that's for sure. And a really tough stack size here. Can he really check and call any big bet here? But you really don't want to lead here because he can't call any raise, especially with Broadway coming in. Khá là khó khăn cho mỗi quyết định khi mà Sandy còn lại rất là ít chip. Check rồi. Cả hai đều check. Và tại ván bài này sau 2 tiếng check của hai đối thủ thì Sandy đã là người chiến thắng. Rõ ràng hai là Át và K tại turn và river đã làm khó Sandy rất nhiều, cho nên anh cần phải suy nghĩ. Còn đối với Istvan, việc có lợi thế về chip nhưng không có lợi thế về bài làm cho anh khó mà đưa ra một tiếng tố mang tính chất cướp pot như tại vòng flop. 10 million chip swings, you know. And there you. Với bài Át 2 tại vị trí D, Sandy đang suy nghĩ. Sandy picks up an ace on the button. Hai bích. And that standard mid. Còn Ryan tại vị trí SB cầm bài 97, anh bỏ bài. K3 vị trí BB. Tố lên rồi. 3,5 triệu chip. Đây là một lối chơi mang tính chất khá là hung hãn của Istvan. Sandy với bài Át 2 tại vị trí D. Hiện giờ anh đang còn 18,5 triệu chip. Is he thinking about potentially reshipping again? And there goes the time extension chip. Tiếng tố 3,5 triệu chip của Istvan làm cho Sandy cần phải thêm thời gian suy nghĩ. Could we see a shove here? 7 bích là rất lớn. Át 2 thì chưa đủ mạnh. It's not a guarantee that Istvan has to call here, so. Vâng, anh tố lên 6,5 triệu chip. Tất nhiên là Istvan đã bỏ bài rồi. Lần này thì tại vị trí D, Istvan đang cầm bài Át 5. Anh tố lên 1,2 triệu chip. Đôi 6 của Sandy tại vị trí SB. Now we have an interesting matchup here. Istvan with the ace-5 and Sandy with just over 40 big blinds in the small blind with pocket sixes. Hiện giờ thì Sandy đang có trong tay là 21,8 triệu chip. Tương đối lớn. Anh chỉ côn. K9 của Ryan tại vị trí BB. Cả ba đối thủ hiện giờ đang có số chip gần tương đương nhau. Maybe. Maybe one more big blind. Getting about 6-1 here. Côn thôi. Pretty clear call. So once again, three-way going to the flop. Và bây giờ là flop. Seminole Hard Rock Hotel and Casino in Hollywood, Florida. Chúng ta sẽ có ba lá bài gì? Át rô 10 bích ca cơ. Lúc này Sandy đang check tại vị trí SB. Ryan cầm bài K9 cũng check. Istvan có được đôi át, anh vẫn check.
And Nguy now cơ. a queen brings in anyone with a jack has a straight, and we've Mặt got bài này rất là khó chơi. heart Check rồi. flush draw on the turn. Ryan thì sao? Will Ryan take a stab here with his king? No. Cũng check. Istvan. Hai big. Istvan decides now. Mặt này is khó the chơi time. bởi vì chỉ cần bất cứ một đối thủ nào cầm bài G, họ đều là sảnh nóc. And is that small bet enough to keep Ryan in the pot? Ryan tại vị trí BB. Just about 20% of the pot here. And he is going to elect to continue. Côn rồi. Big river card coming up here. Tiếp theo là một lá át cho Now, Istvan. if I'm Ryan, I'm thinking I like Ryan đang suy nghĩ. It's a really tough spot. It's a really tough spot considering how Check. active Istvan is. Istvan thì sao? Get a call out of him, I would imagine. Yeah. I Lên think the thêm một lá át difficulty khiến here cho anh is the cần fact phải suy nghĩ. the, Anh vẫn any cầm jack chip lên. Có combo lẽ là 1,5 triệu, không phải. straight as well. Đây là một So- tiền tố 2 triệu. And this 2 million might Bốn just big. get called. Ryan certainly can't Ryan đã raise suy nghĩ. here. Mặt He này does mà đối block thủ a vẫn lot có thể holding tố the được 4 king. big. And he does have a 9 of hearts. Anh đang which không is tin very tưởng đối important thủ lắm. here as well. Anh đang phân tích ván bài. Anh cần thêm thời gian suy nghĩ. So the ace combos that are out there are mostly ace of heart combos. Có vẻ đối thủ không giống là cầm bài G lắm. It is a difficult spot. Và có lẽ là chưa chắc là Istvan đã cầm được át. He did have the benefit of seeing some pretty big hands where hero calls were made that Istvan was Cho nên involved Ryan in vẫn as đang well, phải suy though. nghĩ. Tuy nhiên vẫn rất là khó để mà quyết định được But là the sizing sẽ is làm gì definitely tại encouraging. thời điểm này. And if he looks back at the pocket aces hand, there it is. Và cuối cùng ra chỉ côn. Và sau tiếng côn thì tất nhiên là anh thua rồi. Istvan back in a commanding lead. Như chúng ta thấy thì Istvan là vận động viên thường xuyên đưa ra những quyết định mạo hiểm trên những mặt bài nguy hiểm. Behind Và Sandy tất nhiên là Sanchez, với những quyết định như vậy both thì with around 20 anh million. thường xuyên là người chiến thắng. Again, Tổng số 72 chip của anh hiện giờ so với cả 3 người đang là nhiều nhất. line with 9 Với bài 95 tại vị trí SB, Istvan quyết định côn. Sandy thì sao? Sandy, Anh cầm G9. now with 30 Số chip big của anh blind, chỉ bằng một jack nửa nine so với off. Istvan. In the big blind, Anh check. Sandy vẫn luôn có một lối chơi rất là hiền hòa. Flop Q86, Flop is Q queen cơ 8-6. 8 tép 6 cơ. with 2 hearts. Chưa ai có bài. Istvan check. Istvan seems to always be getting his piece here. Sandy thì sao? Anh cầm G9. Check thôi. But he checks, and we'll see if the gutter comes in. Cá bích. King of spades on Istvan. the turn. And Istvan decides to 1,5 triệu. Và continue with the anh aggression. tố bằng pot. Again, as Sandy outchipped by 2-1 chips here. Có lẽ đây là một And the Và threat of more đã on bỏ the rồi. river takes it down. Đây là một quyết định khó khăn cho Sandy nếu như mà anh có ý định côn tại tiếng vừa rồi. Một pha bluff So thành Istvan công continues của to vận add động viên his Istvan. stack here. And G4 đồng chất tại vị trí D. again, thanks to everyone Anh for tố lên joining 1,2 us triệu. for the Cầm final 97 table tại vị of trí the SB. $3,500 Sandy bỏ bài. WPT Vâng, và lần này thì Ryan với bài đôi át tại vị trí Hollywood main BB. event here, the Rock and Roll Poker Open. And Ryan wakes up with aces in the bed. Có lẽ là vừa rồi anh đang yêu cầu xem chip của vận động viên Istvan. Và anh muốn đếm chip. Definitely should be in stacks of 20s. That is one of Anh the đang trao đổi rules. với TD. We'll use the action clock just so it makes it easier for the other player to count because they're playing with time.
Sure, and it's also good for you strategically when you're playing. Absolutely. You know, one of the toughest things to move from playing online somewhere like Club WPT to online to playing live in a WPT event is what are the chip denominations? How are they? You know, how much do I have so I know how much to bet? And it's just also better for everyone at the table. Có lẽ là vừa rồi Ryan đang yêu cầu TD nói với vận động viên Istvan cần phải xem chip gọn gàng hơn để anh có thể dễ dàng quan sát. Say that players should know these procedures. They should know the rules because they're playing for so much money that any little thing like that could. Vâng, đây là một tiếng tố lên 4,5 triệu. Vận động viên Istvan và anh đã quyết định bỏ bài ngay lập tức, không cần phải suy nghĩ. Có lẽ là lên được bài đẹp là một chuyện, nhưng muốn thắng được nhiều chip của Istvan thì lại là câu chuyện khác. Anh đang cho chúng ta thấy một lối chơi hết sức tỉnh táo khi cuộc chơi chỉ còn lại 3 người. Sandy, vị trí D, anh cầm bài 87. Anh có quyết định làm một điều gì đó không? Bỏ bài rồi, anh quyết định bỏ bài. Ryan, SB với bài 82 thì sao? Cũng bỏ. Tại vị trí BB thì Istvan rất đáng tiếc là cầm bài đôi quy. Tại vòng 3 người thì bài này là một bài rất là mạnh. Tuy nhiên không có ai chơi với anh cả. Cả hai vận động viên còn lại đều tỏ ra hết sức là thận trọng và tỉnh táo. Và lần này thì Ryan với bài đôi 9 tại vị trí D. Please do something. Listen, anh sẽ làm gì? Here's the deal. I'm not walking around without my shirt on in front of Tony or Vince or Brendan or I'm just not walking around without my shirt. Và anh quyết định phải tố lên 1,2 triệu. Ở vị trí SB cầm bài 84 thì you're going to be on the golf course or in the poker in the thì hotel, rõ ràng so I'm not Istvan đã worried bỏ about bài that. rồi. Còn lại Sandy tại vị trí BB. Anh còn 13,2 triệu chip. Sandy's got to be thinking, as you said before, it's getting close to that time where với bài đối 5 tại vị trí BB này thì quả thật là rất là khó để mà chơi. Vâng. Và anh đã quyết định tất tay rồi. Có vẻ Ryan đang không tin vào mắt mình. 13,7 triệu chip. Vâng, đối thủ tất tay với 13,7 triệu chip. Ryan đang có 25,8 triệu chip và khi đối thủ tất tay. Và khi đối thủ tất tay thì rõ ràng ở đây là anh côn rồi. Đối thủ tất tay là anh côn rồi. Vâng. Bây giờ chúng ta sẽ xem thôi. Cả hai đối thủ đều tất tay tại vòng pre-flop. Đôi 5 chơi với đôi 9. Tỷ lệ chiến thắng của đôi 9 hiện nay đang là 80%. Rất là đáng tiếc cho Sandy. Có lẽ đây là một quyết định sai lầm của anh. Tuy nhiên, chúng ta sẽ nhìn xem dealer liệu có sửa sai cho anh không. Và áp 37 có nghĩa là chưa có ai dính được set. Mặt thì có lẽ là không ra được thùng rồi. Sảnh cũng khó. Ca, như vậy ở đây là rất khó cho Sandy rồi. Tỷ lệ chiến thắng của anh chỉ còn lại 5%. 95% còn lại là của Ra. Và một lá ca nữa. Và như vậy là người chiến thắng tại ván bài này là Ryan. Và bây giờ chỉ còn có 2 người chơi. Sandy sẽ ra về tại vị trí thứ 3. Và ở vị trí thứ 3 thì Sandy ra về là 366.000 đô. Và mặc dù anh đứng vị trí thứ 3, tuy nhiên phần thưởng của anh là rất xứng đáng cho những gì mà anh thể hiện. Anh đã chơi rất là tốt. Và hiện giờ chúng ta bước vào vòng heads up. Và chỉ còn 2 đối thủ với nhau. Và họ sẽ chơi cho đến khi nào một đối thủ bị loại. Cả giải nhất và giải nhì đều là những con số rất lớn. Và chúng ta nhìn thấy là tại vị trí D, Istvan đã call rồi. Ryan thì sao? Anh đã cầm chip lên. Cầm bài Kazi. Và Ryan đã tố lên.
excited about this heads-up match because 2,2 triệu. to be honest, I Istvan don't bỏ know if I bài feel rồi. like these were the best two players at the table, but they definitely Và have tại had a vòng lot heads of up battles. này So thì Absolutely. vận động viên Ryan they've có been the số most chip nhiều hơn. aggressive and Anh đang maybe cầm khoảng hơn 80 big. Vận động viên Istvan, there's a reason anh why có they're số the last chip two là players. khoảng 60 Fortune big. favors the bold, and certainly when Lợi thế become a đang nghiêng về WPT phía champion. Ryan. Hiện giờ anh đang cầm bài As7, anh chỉ côn. And Ryan's gonna K5, on the button here with Istvan quyết định A7 check. off. And both Flop players là have, G83. sizable stacks. Ryan has a 10 million chip advantage, which amounts to 20 big blinds G here. tép 8 cơ 3 big, cả hai đều check. And both players check the jack high flop. Lên được một lá And 7 Ryan cho pairs Ryan. the 7 on the turn. Istvan check rồi. And it looks like we are going to get a bet here. Once again, Ryan really Ryan đã locked cầm in. chip lên và And he does decide to take a stab here after he makes a pair. And he will 1,5 take triệu. down the first pot of heads up play. Just looking over the bios here, Istvan said that he was Istvan bỏ bài rồi. to being a very tight player. I think that's Really? correct. I Yeah, think Okay. A little grain of salt, Matt. 76 tại vị trí SB. Istvan And quyết định we've tố got lên 1,7 triệu. Istvan raising here. very nice. It's pretty. Vâng, vừa rồi A là nice anh đang testament tranh thủ there thời gian để from cảm Ryan. ơn tất cả những người thân bên cạnh anh. Và anh côn 1,7 triệu. Yeah, I'd have to say the same thing. You know, my wife's out there supporting me all the time, so it's difficult when you're on the road and playing this game. Mắt But at có the same time, Zquika. it can be so rewarding. Rainbow. As these two players are saying today. Check rồi, Ryan check. Absolutely, and it's great to hear 67 that của they're Istvan thì thankful sao? and Không check được appreciative of rồi. the opportunity. 800. Ryan's definitely a thoughtful guy. I got that from meeting him the first time, and I know our Tony Dunce spends some time with him as well. So Và Ryan quyết định ở đây là actually côn played 800. tennis Tỷ lệ together chiến quite thắng often, của I Ryan hiện nay assume đang là that Tony 95%. has the worst of it there, but nah. Perhaps an ace Một on the lát turn nữa. here. And the board is ace, king, queen, Mặt bài jack. này thì không thể nào có Yeah, thùng được difficult rồi. board to really go for Ryan here, check. but Istvan thì Red đang on cue. cầm. Vâng, anh đang cầm Istvan 3,7 triệu. puts in a Đây pretty là một tiền sizable tố bet here. tương đối nặng. 3.7 million. 3,7 triệu. Ryan, the chip leader now with 40 million in chips. And we get the fold here. Vâng, bỏ bài rồi. Again, there's 72 Ryan đã quyết million định in bỏ play bài. here. Mặc dù tỷ lệ của Ryan anh chip là leader heads up. chiến thắng lên đến 91%, Stacks are just tuy nhiên about anh lại even không here. biết điều đấy và anh quyết định bỏ bài. A small Hiện giờ advantage thì from cả hai vận Ryan, động but viên có số chip có vẻ know, tương đương nhau. relatively Ryan có deep here 40 with triệu chip, the còn effective Istvan, stack, which is anh đang có the 32 triệu most you can 400 win nghìn in chip. any hand. So in other words, if Ryan, Tỷ lệ chip này rất là were to get cân. it all in with Đây là một Istvan, vòng he thi can đấu only heads up win có lẽ rất the là gay cấn 65 đây. big blinds, but also win the tournament. Và sau khi kết thúc giải đấu này, người về nhì sẽ ra về với số tiền gần 500.000 đô. Và người về nhất sẽ chiến thắng với 752.500 đô. Và một tiếng côn của Ryan tại vị trí SB. Anh cầm bài As-G, anh côn. Tại vị trí BB, Istvan check bài 63. And you get the Daniel Arsham trophy as well. You get Yes, actually the 3 amazing Daniel trophies. Arsham trophy, Và which was flop out là on đôi our 8 và một lá 7. WPT Voyage booth for Check everybody rồi. on display. Yes. Ryan quyết định ra sao? 887 Anh on cầm the bài flop As-G. here. Ryan with the ace jack in the lead. Mặt bài không liên quan gì đến bài của anh. This could be Tuy nhiên anh tố 600. quickly Và anh tố 600,000 600.000. by Ryan. Côn rồi, Istvan côn rồi. And Istvan being a little sticky here, which is part of his 2 cơ. strategy. Deuce Check on rồi. the turn. Istvan đã check. Perhaps he's thinking about making a play at this pot at some point. Ryan thì vẫn đang suy nghĩ. Six high. We've seen commensurate plays from him today. Certainly in heads-up play, the dynamic is much different. There's a much wider possibility of hands from both opponents. And 3 this triệu. bet's 3 million. That's not going to draw a call here. This one. Tất nhiên là bỏ rồi. Istvan đã quyết định bỏ. Ryan pushing and gaining more chips here.
Widening that lead. Lần này thì Istvan đang cầm 72 tại vị trí SB. Vâng, anh Côn. Inanimate objects. Brian với bài 9-10 thì đang suy nghĩ. Blind hiện giờ đang là 300.000 và 600.000. Istvan's called out of the small blind on the button with 7 deuce suited. And Ryan keeping the pressure up. Raise 2,5 triệu, bỏ rồi. Và sau một tiếng raise của Ryan thì Istvan đã quyết định bỏ bài. Một quyết định mang tính chính xác cao. Rõ ràng là cuộc chơi càng về cuối thì chúng ta sẽ nhìn thấy không khí của hai vận động viên là rất căng thẳng. Chúng ta chỉ quan sát thì chúng ta sẽ không cảm nhận được áp lực của cuộc chơi. Và hiện giờ Ryan đang cầm bài As-5 đồng chất tại vị trí SB. Anh raise 1,5 triệu. Cầm bài G4 tại vị trí BB. Istvan. Anh cầm chip lên rồi. Có lẽ đây là một tiếng tố. Vâng, anh tố lên là 5,7 triệu. 5.7 million. Keeping up that aggressive strategy. Preferring to take the lead. Rất khó cho Ryan cầm bài As-5. Thi đấu heads up. Đối thủ thì đang tố lên 5,7 triệu. Giải nhì và giải nhất thì chênh nhau 1,5 lần. Anh Côn rồi. Vâng, 1,5 lần của giải nhất và giải nhì là 250.000 đô. Đây là một tiếng côn rất là chính xác của Ryan. Và mặt flop thì sao? Chúng tôi đã nhìn thấy một con as. As tép, 10 cơ, dí cơ. Như vậy cả hai vận động viên của chúng ta đều dính được đôi tại mặt flop này. Istvan check. Ryan, anh nghĩ sao? Ryan has to have some concern. Obviously, he flopped top pair. Vâng, Ryan cũng check. Một tiếng check rất nhẹ nhàng. Tiếp theo là một là G. Và hiện giờ thì chúng ta nhìn thấy Istvan đang có 3 là G. Còn Ryan, anh mới chỉ có được một. Và anh mới chỉ có được một đôi as. Istvan là suy nghĩ anh đang cầm chip lên. Bao nhiêu đây? $5,5 triệu. Và tỷ lệ thắng của Istvan hiện giờ đang là 95%. Và anh quyết định tiếng này anh phải tố lên 5,5 triệu. Ryan, anh nghĩ sao ở tiếng bài này? Rất là khó khăn và rất là căng thẳng. Sau một tiếng tố rất lớn vừa rồi thì Istvan biểu lộ một khuôn mặt không có cảm xúc. Côn rồi. Ryan đã côn. Và đây là một tiếng côn. Hiện giờ chúng ta nhìn thấy pot đang là 23 triệu. Pot bây giờ đang lớn hơn cả số chip của Istvan. 5. Như vậy là Ryan lên được 2 đôi. Vâng, anh đang có As và 5. Tuy nhiên, ở đây chúng ta sẽ chỉ tính là anh có đôi As và đôi G. Bởi vì đôi G to hơn đôi 5. Istvan, hiện giờ tỷ lệ chiến thắng của anh là tuyệt đối rồi. Như vậy là tại vị trí BB, Istvan đã quyết định anh phải tất tay tiếng này. Vâng, anh cần phải tất tay. Ryan thì sao? Mặc dù anh có 2 đôi, tuy nhiên đôi G ở đây là đôi chung. Như vậy tính ra thì vâng, anh đang suy nghĩ. Tính ra thì anh chỉ có đôi As thôi. Rất khó. You got to feel good about your ace here, but of course you're worried about any Jack X combo. Rất khó. Một tiếng all-in đến từ vận động viên Istvan và Ryan thì vẫn đang phải suy nghĩ. In which case, you'd be fighting for a chop in a lot of ways.
Ryan even 18,2 triệu chip. Ryan hiện giờ đang có 31,2 triệu chip. Như vậy, dù anh có thua ở tiếng bài này, anh vẫn chưa bị loại. Can Ryan get away from this? Rất khó, anh côn rồi, vâng, rất khó, tuy nhiên anh đã côn. Tất nhiên sau một tiếng côn này thì một nỗi buồn và một nỗi buồn xâm chiếm trên khuôn mặt của anh. Một quyết định tương đối là khó khăn. Và ở đây anh đã quyết định sai. Và vận động viên Istvan, anh có một quyết định cực kỳ là quyết đoán khiến cho đối thủ rất là lưỡng lự và mắc phải sai lầm. Rất hay. Rất đáng tiếc cho vận động viên Ryan và anh quyết định côn. Tuy nhiên đây là một quyết định làm sụt giảm nghiêm trọng số chip của anh. Và tình thế bây giờ đang trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết đối với vận động viên Istvan. Số chip của anh hiện giờ đang gấp khoảng 5 lần đối thủ. Sau một tiếng thắng vừa rồi thì số chip của anh cực kỳ là có lợi thế so với Ryan. Anh sẽ có khoảng 60 triệu chip. Với lợi thế này thì cuộc chơi dễ dàng hơn đối với Istvan. Tuy nhiên trên bàn poker, một khi đối thủ còn chưa bị loại thì chưa chắc bạn sẽ là người chiến thắng. Đây chính là điều khó khăn nhất trong poker. G3 tại vị trí SB. G3 đồng chất. Istvan. Anh quyết định côn. Q9 của Ryan tại vị trí BB. Anh sẽ làm gì? Số chip còn lại của Ryan đang là 12 triệu chip. Còn Istvan có 58,8 triệu chip. KK6. Ryan check rồi. Và một big 600.000. Istvan đã tố một big. Một big bây giờ có lẽ là tương đối nặng đối với Istvan. Tuy nhiên anh vẫn quyết định côn. Yeah, he doesn't have any 500k chips or 1 million chips in his stack, so a jack on the turn now. Là G-tap, và G-tap như vậy. Ryan, anh cần phải đưa ra sự quyết định của mình. Anh check. Có được đôi gì? Và Istvan tố lên 2,2 triệu. And Ryan with the queen 9. 2,2 triệu thì rõ ràng là sẽ nặng hơn là 600.000 rồi. Ryan, anh nghĩ sao? Rất khó. Vẫn côn. Vâng, anh quyết định là vẫn côn. Mặc dù anh chưa dính được đôi nào. Đôi gì của Istvan đang có tỷ lệ chiến thắng là 84%. Ryan vẫn còn 16% còn lại. Tiếp tục lại là một lá gì. Như vậy là bài cù gì rồi. Cù gì để ca. Ryan, anh tính sao? Bài của anh thì hoàn toàn không có gì. Anh check. Istvan. Anh đang suy nghĩ. Khi mà anh có bài mạnh, việc đưa ra quyết định lại trở nên khó khăn đối với anh. More frequency, they are hot. A check. Và anh check. Và một quyết định rất là một quyết định rất là sáng tạo. Anh check. Rất hay. Tất nhiên là sau quyết định check của mình thì anh đã chiến thắng tại ván bài này. Ryan is now below the 20 big blind mark, and there is still a chance to come back. Và tại ván bài này khi chỉ còn 8,7 triệu chip, Ryan, anh côn, chúng ta chỉ có thể nhìn thấy được một lá 2 của Ryan. Istvan cầm bài Kazi. Anh tố lên 2,1 triệu. Bỏ rồi. Đối thủ đã bỏ bài là một tiếng tố rất nặng đến từ Istvan. Yes, absolutely. So he's done it before.
He's talked about this before, and he's actually been heads up for a WPT title before. He got second in WPT on. That could be a Và lại viable là adjustment. K10 đồng chất tại vị trí SB. Istvan Cole. limping with the Cole king 600 10. rồi. He didn't Ryan throw, thì did he? sao? Cầm bài No. Q4 tại No, vị he trí he BB. gingerly set it on the floor. And here we have a shove with queen Và anh đã quyết định nine. ở đây là And he gets looked up tất by tay rồi, Istvan, Cole rồi. king Và 10. một tiếng tất tay. Q4 tất tay. K10 quyết định So theo. this is a Rất hay. 16.2 million chip pot. Rất là sáng tạo. Istvan Tuy can nhiên stand là to lose it here. đối với He vận động would viên have Istvan, 56 K10 là million đủ if để he is chơi ở not tiếng bài này successful rồi. here, but if he Tỷ lệ does chiến thắng của bài hold K10 up đang là with king 10 67%. suited here, he will be Còn bài Q4 the có tỷ lệ champion chiến thắng là of the 32%. WPT Rock and Roll Poker Open here at Seminole Hard Rock Casino. Có King K rồi right on the và flop. mặt flop đã có K ngay lập tức. Followed by a 9 and a Rất 4. là đáng tiếc cho vận động viên Istvan in the Ryan. lead with Mặc kings. dù anh có quyết định rất là quyết đoán. The chip leader to start the Một day. tiếng tất tay có lẽ là để cướp. Tuy nhiên, đối thủ A deuce on the turn. quyết định theo. Turn là một lá 2. Anh đang cần và Ryan đang cần một Down là lá five quy outs. hay là lá 4 để có thể giành chiến thắng tại ván bài này. A queen and a four to Tỷ save lệ chiến thắng Ryan's của anh day. chỉ còn lại 11%. And Quy rồi và rất hay quy. Và Pick the anh stud. đã There chiến you thắng go. tại ván bài này. Quy rồi. À, And now rất he's thrown là it. Now he's thrown the stuff rất là down bất the ngờ và rất Can là bất someone ngờ. save that poor stuff Anh day? lại đội He mũ didn't trở deserve lại that quyết định chơi fate. tiếp và Oh hay wow! hay. So a double up Rất here. là sáng tạo và rất The là may mắn river. cho vận động viên Ryan của chúng ta. Giveth this time. And now we are back in business. Có lẽ chính anh cũng không ngờ được rằng là mình có thể chiến thắng tại ván bài khó khăn vừa rồi. Vâng, chỉ có may mắn mới giúp anh chiến thắng được tại ván bài vừa rồi. Tỷ lệ may mắn của anh, vâng, tỷ lệ may mắn Ryan của anh là declaring he will rất win lớn. every all in now. Vì tỷ lệ chiến It's a thắng bold của anh strategy, tại turn chỉ confident. còn 11%. Yes, like I said, he just needed to win 2 of them. Chúc mừng Back to Ryan. back, and he would catapult himself back into the chip lead. Again, 72 million. Even build it back up. Bài 83 tại vị trí SB. Ryan đang cần phải suy nghĩ. Ryan here with 8. Anh đang có 16 triệu chip. Making a move. Vâng, đây là một tiếng tố. A 1,5 triệu. 1.5 million. Call rồi. And Istvan đã calling call. Bài 76 anh a call. 7-6 offsuit. Trailing Và chúng only ta sẽ slightly xem to the flop là flop. gì. Flop 356. is 5-6-3. Istvan does flop top pair Istvan, here. anh đang check. Bottom Tỷ lệ pair chiến for thắng của anh đang Ryan. là 81% cho Heads đôi 6. up, you know, even flopping a pair. 83 I thì feel sao? like it's a monster Ryan hand. cũng có được một đôi 3. Certainly, and especially given these stack sizes, 1 triệu. Istvan will take a passive line with some of his Anh đang hands, tố lên but 1 triệu. you would assume Istvan, some of the bigger anh nghĩ hands sao will về be tiền tố re-raised này and của đối try to get thủ? more money into the pot pre-flop, especially given his frequency. Chúng ta có thể nhìn thấy anh đã tố lên 2,4 triệu. That raise on the flop. Dính được đôi đỉnh tại flop. Istvan đang tỏ ra anh không phải là một người chơi có lối chơi hiền hòa. Trying to go through that bank of hands and decisions that he's made against. Và Istvan Ryan, today. anh đã quyết định call rồi. And he makes a call with bottom pair. Go to the turn. It's 6 rồi. 6. Và như vậy Istvan đang có Istvan tỷ lệ just chiến thắng là 100% crushing it. tại turn. Anh He's check. definitely had checked once again. his fair share of charmed runouts. Ryan, Again, I just feel like Ryan has to think that he has the best hand here. I mean, how sau can một not? tiếng check của đối thủ, You know, he's got 2 pair. anh sẽ quyết định làm gì? And the board pairing really Rất khó, doesn't anh chỉ change có đôi that 3. much about this hand. It does bring a flush draw in there, but Đối thủ thì tố ngược lại anh. quite simply reduces the Mặt ra possibility thêm một of lá Istvan 6 nữa, having đối thủ 6 thì here. check. Và anh quyết định là phải Ryan's tố gonna lên 1,3 triệu. bet a very small amount into the pot here, 1.3, just over 2 big 1,3 blinds. triệu. Trên tổng pot là 8,4 triệu. And Istvan's going to pump it up. Và And he's going to make it 3 Và million. Istvan quyết định phải tố lên 3 triệu. Oh, he gets away from that. Yeah, Bỏ bài unfortunately rồi. at that point, Sau tiếng tố 3 triệu của regardless Istvan of thì what vận động your viên Ryan đã read quyết định is là phải from bỏ a bài. metagame standpoint of the aggression, given that that represents such a large percentage of Ryan's chips by Istvan, Và lần này Istvan đang cầm bài As 3 tại vị trí SB.
Vâng, anh đưa ra một số chip rất là nhiều, còn vận động viên Ryan thì quyết định bỏ bài ngay. Vâng, số chip của anh đưa ra nhiều đến mức chúng tôi không đếm được. Và lần này Ryan đang cầm bài 9-10 tại vị trí SB. All-in rồi, cầm bài 9-10 anh all-in. Rất đáng tiếc là vận động viên Istvan quyết định không chơi. Số chip của Ryan hiện giờ so với Istvan thì anh đang ít hơn đáng kể. 7-3 tại SB và anh quyết định all-in. Ryan không chơi được rồi, anh đã bỏ bài rồi. Có thể nhìn thấy vận động viên Istvan đang tỏ ra là một người chơi không hiền một chút nào cả. The Champions Cup within reach. Got to make sure to stay present here, calm the nerves, not get too overexcited. Lần này thì Ryan cầm bài 18 tại vị trí SB. Anh sẽ làm gì? Anh còn 9,5 triệu chip. Vâng, đây là một tiếng all-in. Istvan đang tỏ ra rất là khó để mà suy nghĩ tiếng bài này. Anh cầm bài Q4. Đối thủ thì quyết định all-in. Và anh sẽ làm gì? All-in. Tổng chip của Ryan là 9,8 triệu. Vâng, ở đây là một tiếng côn. Anh cầm bài Q4 và anh quyết định côn, như vậy là anh hiện giờ đang có tẩy lớn hơn bài của Ryan. Tỷ lệ chiến thắng ở đây là 55, còn tỷ lệ chiến thắng của Ryan là 44%. Như vậy cũng là 50-50. Có lẽ để nói lên ai sẽ là người chiến thắng tại ván bài này thì rất là khó. Tuy nhiên, Istvan đã có lợi thế hơn về tẩy. Anh cầm bài tẩy Q, trong khi Ryan chỉ có bài tẩy 10 thôi. 2-7 át, như vậy nghĩa là chưa có ai dính được đôi và chưa ai có được đôi tại vòng flop. Tỷ lệ chiến thắng của Istvan hiện giờ tăng lên 73%, còn Ryan tỷ lệ chiến thắng của anh chỉ còn 27%. Là một là K, vâng, là một là K. Như vậy tỷ lệ chiến thắng của Ryan giảm xuống còn 14%. Tỷ lệ chiến thắng của Istvan đang là 86%. Tuy nhiên, chúng ta vẫn chưa thể nào biết được khi là river còn đang chưa chia ra. Vâng, là một là 5. Vâng, như vậy là chúng ta có thể nhìn thấy ngay. Chúc mừng vận động viên Istvan. Chúc mừng anh. Vận động viên Istvan Briski đến từ Hungary. Sau một chặng đường đầy khó khăn thì hiện giờ anh đã trở thành nhà vô địch của giải Poker SEMINOLE CHAMPIONSHIP. Vâng, chúc mừng anh. Sau một quyết định cực kỳ quyết đoán, cầm bài Q4 anh đã côn và lá bài Q4 đã mang lại cho anh chức vô địch tại giải thi đấu lần này. Xin chúc mừng anh một lần nữa. Istvan Briski đến từ Hungary. Vâng, rất vui. Anh rất vui. Bạn bè của anh cũng đều rất vui. Anh đã chia sẻ niềm vui của mình đến với bạn bè. Và cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chúng tôi. Chúc các bạn khi thi đấu poker luôn luôn vui vẻ và đưa ra được nhiều quyết định chính xác trên bàn chơi. Cảm ơn các bạn. Congratulations. Thanks again. Any final thoughts? Matt, it was a pleasure to be here today. It's awesome to see two players really take the lead, and we had some great performances from Fred and Matt and Daryl along the way. And chúc các anh em luôn thoải mái, vui vẻ và giữ gìn sức khỏe khi chơi poker. Hẹn gặp các anh em tại video sau.